người từng hỏi rằng tại sao có những người chỉ cần bước vào phòng ta đã thấy bình yên, còn có người chưa kịp nói một câu ta đã thấy bất an. Phải chăng họ có điều gì khác biệt? Không phải ở quần áo sang trọng, không phải ở lời nói khéo léo, mà ở cái tâm phía sau gương mặt ấy. Tâm thế nào, tướng thế nấy. Tâm như nước, tướng là mặt hồ. Nước lặng thì trăng hiện, nước động thì trăng mờ. Đời người cũng vậy, tất cả những gì ta mang trong lòng sớm muộn cũng in lên nét mặt, dáng đi, lời nói và cả số phận. Ngày nay ai cũng nói về vận mệnh. Người thì cầu trời, người lại đi xem bói, mong biết tương lai sẽ sáng hay tối. Nhưng Đức Phật dạy rằng không có vận mệnh nào cố định, tất cả đều tùy tâm mà biến đổi. Khi tâm thiện lành, tự khắc tướng sáng, phước sinh và đời đổi khác. Khi tâm đầy sân hận, ganh ghét, lo toan thì tướng u ám, khí nặng, vận cũng theo đó mà nghiêng lệch. Tâm chính là gốc của mệnh, và tướng chỉ là bóng phản chiếu của tâm. Có người nói tôi khổ vì số, nhưng thật ra người khổ vì tâm mình chưa an. Có người giàu sang nhưng luôn lo sợ mất mát, sống chẳng phút nào yên. Có người nghèo khó nhưng trong lòng đủ đầy, đêm về vẫn ngủ yên như đứa trẻ. Vậy nên không phải phước nhiều hay ít, mà là tâm có biết đủ hay không. Một người biết đủ, dẫu ăn cơm muối cũng thấy ngon. Một người không biết đủ, dù có cao lương mỹ vị cũng chẳng thấy vui. Ta thử nhìn lại khuôn mặt của chính mình. Mỗi nếp nhăn không chỉ là dấu vết thời gian, mà còn là câu chuyện của tâm. Vết nhăn giữa trán là dấu của lo âu, khóe môi cụp xuống là dấu của buồn tủi. Còn ánh mắt biết thương người luôn có một thứ ánh sáng dịu dàng mà chẳng cần trang điểm. Có người cả đời không nói đạo lý, nhưng gương mặt họ đã là một bài kinh. Chỉ cần nhìn thôi, ta đã học được cách sống hiền hòa và nhân hậu. Phật dạy tâm như người thợ khéo, vẽ nên muôn hình vạn trạng. Tâm sân hận vẽ thành cảnh tranh chấp, tâm tham lam vẽ thành khổ đau, tâm từ bi vẽ nên bình an. Mỗi ngày ta sống là mỗi ngày ta đang vẽ chân dung của chính mình, không bằng bút mực mà bằng ý niệm, lời nói và hành động. Cho nên muốn có tướng đẹp, đừng vội soi gương mà hãy soi lòng. Thế giới này vốn không hề bất công. Chỉ có những tâm chưa hiểu nhân quả mới nghĩ rằng mình bị đời phù, trong khi thật ra đời chỉ trả lại đúng những gì ta đã gieo. Một ánh nhìn thiện lành hôm nay sẽ hóa thành phước ngày mai. Một niệm sân si hôm nay sẽ trở thành khổ sau này. Gieo gì thì gặt nấy, đó là quy luật hiển nhiên, chẳng cần ai phán xét. Khi tâm an, gương mặt tự nhiên sáng. Khi tâm loạn, tướng liền rối. Một người giữ lòng bình thản trước khen chê, dù ở giữa chợ đời vẫn toát ra vẻ thanh tịnh. Còn người để lòng cuồng sóng, vì từng lời qua tiếng lại, dù sống trong cung vàng điện ngọc vẫn luôn bất an. Bình an không đến từ nơi ta đứng, mà đến từ chỗ ta đặt tâm. Thế nên tu không phải là chuyện xa vời. Tu chính là học cách giữ cho tâm mình trong trẻo giữa bụi trần. Tu là khi ta biết dừng lại trước cơn giận, là khi ta biết mỉm cười dù người khác hiểu lầm, là khi ta chọn buông thay vì tranh. Mỗi khi ta nhận, một lớp mây trong lòng tan đi, và gương mặt lại sáng thêm một chút. Cuộc đời này ai rồi cũng mong được bình an, nhưng bình an không nằm ở ngoài kia, mà nằm ngay trong hơi thở, trong cách ta đối diện với mọi thứ. Nếu ta đủ tỉnh để nhìn, sẽ thấy mọi khổ đau đều bắt đầu từ một niệm không yên trong tâm. Khi tâm thôi, cuộn sóng, đời liền lặng. Khi tâm biết thương, đời liền sáng. Bài giảng hôm nay không để nói về tướng số, cũng chẳng để luận đoán mệnh người, mà là để cùng nhau soi lại cái gốc của mọi tướng, đó chính là tâm. Để hiểu rằng thay vì đi tìm cách đổi mệnh, chi bằng học cách giữ tâm hiền. Vì khi tâm hiền, vận tự đổi. Khi tâm thiện, phước tự sinh. Và khi tâm an, đời tự bình. Nếu hôm nay ta lắng nghe bằng cả trái tim, biết đâu chỉ một lời nhỏ trong buổi giảng này cũng đủ mở ra một cánh cửa bình an trong lòng. Bởi bình an chưa bao giờ đến từ bên ngoài, mà là hương thơm toát ra từ một tấm lòng trong sáng. Và đó chính là bí mật của ba chữ tâm sinh tướng. Có một buổi sáng, khi Đức Phật đang cùng các đệ tử đi khất thực,
Ngài dừng lại nhìn một người ăn xin đang ngồi bên vệ đường. Người ấy dáng gầy, đôi mắt đục mờ, thân thể tiều tụy, ánh nhìn chứa đầy sợ hãi và oán hận. Đức Phật mỉm cười, rồi nói với các đệ tử rằng tướng mạo của người này phản chiếu những nghiệp cũ chưa dứt. Trong vô lượng kiếp, ông từng gieo nhân tham lam và sân hận, nên hôm nay quả báo hiện rõ trên hình hài. Một đệ tử bèn hỏi: vậy thưa Thế Tôn, tướng có thể đổi chăng? Đức Phật đáp: nếu tâm đổi thì tướng đổi, vì vạn pháp duy tâm tạo. Câu ấy nghe qua tưởng như triết lý, nhưng thật ra là chìa khóa mở ra cánh cửa của mọi hiện tượng trong đời. Vạn pháp duy tâm tạo nghĩa là tất cả những gì ta thấy, nghe, xúc chạm, nghĩ tưởng đều do tâm mà có. Không có tâm, thế giới không thể hiện hình. Tâm chính là gốc rễ, còn cảnh chỉ là cành lá. Khi tâm an, cảnh thuận; khi tâm loạn, cảnh rối; khi tâm sáng, vạn vật đều trong veo; khi tâm tối, đời thành đêm mù. Nhiều người tìm hạnh phúc ở bên ngoài. Họ nghĩ rằng nếu có tiền, có tình, có danh vọng, có nhà cao cửa rộng, có người yêu thương thì sẽ được an vui. Nhưng rồi khi đạt được tất cả, lòng họ vẫn trống rỗng. Bởi hạnh phúc không nằm ở bên ngoài mà khởi từ bên trong. Một tâm biết ơn có thể khiến một bữa cơm rau dưa trở thành tiệc. Một tâm sân hận có thể biến lâu đài thành địa ngục. Đức Phật dạy, khổ hay vui, thiện hay ác đều khởi từ một niệm tâm. Người có tâm thiện, dù gặp nghịch cảnh vẫn thấy bình an. Người có tâm xấu, dù sống trong thuận cảnh vẫn cảm thấy bất an. Một người biết buông bỏ, dù mất mát cũng không khổ. Một người chấp trước, dù đầy đủ vẫn thấy thiếu. Chính tâm là kẻ định đoạt niềm vui hay nỗi khổ của đời người, chứ không phải hoàn cảnh. Tâm giống như nước, nước trong thì trăng hiện, nước đục thì trăng mờ. Cảnh vật vẫn thế, chỉ có tâm ta thay đổi. Người có mắt trong sạch sẽ thấy thế giới trong trẻo. Người có mắt đầy bụi trần sẽ thấy vạn vật mờ nhạt. Khi tâm ta rối, ta dễ nhìn mọi thứ bằng sự nghi ngờ, phán xét. Khi tâm ta yên, ta thấy ai cũng đáng thương, đáng được cảm thông. Một người nhìn thấy cơn mưa và than phiền, nhưng người khác lại mỉm cười vì mưa tưới mát ruộng đồng. Cơn mưa đâu có khác, chỉ có tâm người khác. Trong kinh có chép, một lần Đức Phật nhìn các đệ tử và nói: các con mỗi người có một sắc tướng riêng, bởi tâm các con khác nhau. Có người tâm trong sáng như dòng suối, nên gương mặt tươi nhu hòa. Có người tâm còn vẫn đục, nên mắt đượm buồn, lời nói còn nặng. Nhưng nếu biết quay về soi lại tâm, biết tẩy rửa phiền não, thì sắc diện sẽ đổi. Phật không nhìn hình tướng, mà nhìn nơi tâm. Vì Ngài biết tất cả tướng đều do tâm sinh. Nếu tâm là gốc, vậy ta nên nuôi dưỡng nó bằng gì? Bằng chánh niệm, bằng hiểu biết và bằng lòng từ bi. Một người giữ tâm chánh niệm là người không để gió đời cuốn đi. Họ biết khi giận, biết khi thương, biết khi buồn, và không bị dính mắc vào cảm xúc ấy. Nhờ thế, tâm họ trong, tướng họ an. Người có lòng từ bi thì ánh mắt dịu dàng, giọng nói ấm áp, khí chất tự nhiên hiền hòa. Không cần tô điểm, họ vẫn khiến người khác muốn đến gần vì năng lượng trong họ lành. Có người bảo rằng tôi sinh ra đã có tướng khổ, chẳng thể đổi được. Nhưng Phật dạy, nghiệp có thể chuyển và tướng có thể đổi, chỉ cần tâm đổi. Giống như một hồ nước lâu năm đầy bùn, nếu kiên nhẫn lọc từng ngày, dần dần nước sẽ trong. Mỗi khi ta khởi một niệm thiện, là một giọt nước sạch rơi vào lòng hồ. Mỗi khi ta buông một oán hận, là một lớp bùn được gạn đi. Khi tâm đủ trong, tự nhiên trăng hiện. Khi lòng đủ sáng, đời liền an. Một ngày nào đó, khi ta ngồi yên và lắng nghe chính mình, ta sẽ nhận ra bao điều từng cho là khổ, thực ra chỉ là tâm chưa hiểu. Bao người từng khiến ta tổn thương, hóa ra chỉ là tấm gương để ta soi thấy phần yếu mềm trong lòng. Khi hiểu được điều đó, ta bắt đầu thương cả những người từng làm ta đau. Vì nếu họ đủ bình an, họ đã chẳng làm tổn thương ai. Và đó chính là khi tâm ta bắt đầu hóa giải nghiệp. Đức Phật từng nói, người tu không phải để trốn khổ, mà để hiểu khổ. Khi hiểu khổ, khổ liền tan. Cũng như khi hiểu rằng tâm là gốc, ta sẽ thôi trách đời, thôi oán người, mà quay về chăm sóc chính mình.
Người tu là người dọn vườn trong tâm, nhổ cỏ tham, cắt gai sân, trồng hoa từ bi, tưới nước chánh niệm. Vườn tâm ấy nở hoa thì gương mặt cũng sáng. Người khác nhìn vào sẽ thấy một loại bình yên rất thật, không phải từ lời nói mà từ năng lượng toát ra. Có lần một vị đệ tử hỏi Phật: Thưa Thế Tôn, sao con tu mãi mà vẫn thấy lòng chưa yên? Phật đáp: Vì con đang tu bằng mong cầu, chứ chưa tu bằng thấy biết. Khi con thật sự nhìn thấy tâm mình, không còn muốn thay đổi điều gì, thì tâm con tự yên. Cũng như mặt hồ, nếu cứ muốn nước phẳng, càng khuấy nó càng đục. Chỉ khi buông tay, nước mới trong. Tu cũng vậy, càng cố nắm, càng khổ. Chỉ khi hiểu và buông mới an. Tâm là gốc của mọi hiện tượng, bởi không có tâm, chẳng có gì tồn tại thật. Cảnh bên ngoài chỉ là tấm gương soi lòng ta. Khi ta cười, gương cười. Khi ta cau mày, gương cau. Ta không thể bắt gương phải cười nếu chính ta đang cau mày. Cho nên, muốn đổi cảnh, hãy đổi tâm. Muốn thấy đời đẹp, hãy để lòng sáng. Có người dành cả đời để thay đổi thế giới, cuối cùng kiệt sức mà vẫn không thấy an. Có người chỉ lặng lẽ thay đổi chính mình, mà cả thế giới trong họ trở nên dịu dàng. Một niệm thiện có thể hóa giải ngàn ác. Một tấm lòng hiền có thể xua đi bao u tối. Và chỉ khi nhận ra điều này, ta mới thật sự hiểu lời Phật dạy: vạn pháp duy tâm tạo. Hãy thử dừng lại một chút, thở nhẹ, nhìn quanh. Mọi thứ vẫn như cũ, bầu trời, ngọn cây, tiếng gió. Nhưng nếu trong ta vừa khởi một niệm bình an, ta sẽ thấy thế giới dịu lại, gió cũng như ấm hơn. Đó không phải phép màu, đó là sức mạnh của tâm. Và một khi ta hiểu tâm là gốc, ta sẽ không còn đi tìm bình an ở đâu xa nữa. Bởi ngay trong giây phút này, bình an đang nằm trong chính trái tim đang đập của ta. Tướng chính là tấm gương trung thực của tâm. Dù con người có cố che giấu cảm xúc bằng lời nói hay hành vi khéo léo đến đâu, thì ánh mắt, dáng đi, nét mặt vẫn không thể nào giấu được khí chất thật bên trong. Mỗi người đều mang theo trên gương mặt mình câu chuyện của trái tim, như một trang kinh lặng lẽ viết, nên bởi từng niệm thiện, từng niệm ác, từng cơn giận và từng lần tha thứ. Một người có tâm hiền lành, khi bước vào phòng, không cần nói nhiều cũng khiến người khác cảm thấy dễ chịu. Trong ánh mắt, họ có sự ấm áp, trong nụ cười có sự bao dung, trong từng động tác đều có một nhịp thở an nhiên. Đó là thứ ánh sáng không thể tô vẽ, không thể vay mượn từ bên ngoài. Ánh sáng ấy chỉ có thể toát ra từ một tâm trong sạch, một đời sống biết yêu thương. Ngược lại, người ôm trong lòng quá nhiều giận hờn thì dù có cố gắng giữ vẻ bình tĩnh, khí sắc vẫn lộ ra sự căng thẳng. Mày nhíu lại, môi miếm chặt, giọng nói khô khốc, bước chân nặng nề. Tâm như lửa thì tướng cũng bị đốt cháy theo, khiến người khác vừa gặp đã cảm thấy nóng nảy, bất an. Người xưa nói, muốn biết ai đang mang lửa trong lòng, chỉ cần nhìn vào mắt họ, ta sẽ thấy ngọn lửa ấy đang chập chờn sau từng cái chớp mi. Người có tâm ganh ghét, dù cười cũng không thật. Ánh nhìn họ luôn gắt gỏng, môi lúc nào cũng căng ra như sắp nói điều gì khó chịu. Sắc mặt họ thường sạm, khí sắc trầm xuống. Cái ganh đó như một lớp bụi phủ lên gương mặt, khiến cho dù người ấy có trang điểm thế nào, vẫn không thể che được sự nhọn hoắt trong ánh mắt. Đức Phật từng dạy, người ôm lòng đố kỵ chẳng khác gì kẻ uống thuốc độc mà mong người khác chết, nên khuôn mặt họ dần dần cũng bị độc tố ấy làm cho biến đổi. Trong khi đó, người có lòng từ bi thì tướng tự nhiên hiền hòa. Đôi mắt họ như có nước, biết nhìn đời bằng sự thấu hiểu. Cái nhìn ấy có thể khiến kẻ nóng giận cũng thấy lòng dịu xuống. Cái tâm ấy như hồ thu lặng, soi bóng ai đi qua cũng thấy mình bớt xao động. Người càng tu tâm từ bi, khí sắc càng sáng rỡ, nét mặt càng an nhiên. Có những người không đẹp theo tiêu chuẩn thế gian, nhưng lại khiến người khác không thể rời mắt, vì nơi họ, tướng đã trở thành biểu hiện của một tâm trong sạch. Tâm chính là người thợ, còn tướng là bức tượng được khắc, nên theo từng nhát đục của tâm niệm. Mỗi suy nghĩ thiện lành là một nét chạm mềm mại, còn mỗi niệm xấu ác là một vết cắt thô bạo. Ngày qua ngày, khuôn mặt chúng ta chính là bản ghi chép trung thực nhất của chính mình. Không cần thầy bói, chỉ cần đứng trước gương mỗi sáng, nhìn kỹ vào mắt mình, ta sẽ biết lòng đang ở đâu, đang nhẹ hay đang nặng.
Người biết sống chân thật thì tướng họ sáng dần theo năm tháng. Họ không sợ già đi, vì càng già càng hiền càng đẹp. Còn người sống giả dối, tính toán, tuy còn trẻ nhưng gương mặt đã lộ nét mệt mỏi, ánh mắt thiếu thần như ngọn đèn sắp tàn. Thế nên, muốn dưỡng tướng không phải là bôi thêm mỹ phẩm, mà là bớt đi một phần phiền não, bớt đi một niệm sân si. Khi tâm an, tự khắc tướng sẽ thuận. Tâm và tướng liên hệ như mây với trời. Mây trong thì trời sáng, mây đục thì ánh sáng bị che khuất. Mỗi khi giận dữ, hãy thử nhìn vào gương, ta sẽ thấy khuôn mặt mình biến dạng đến mức nào. Còn mỗi khi hỉ xả, ta sẽ thấy mắt mình như sáng hơn, da như mịn hơn, và nụ cười tự nhiên xuất hiện mà không cần gắng gượng. Đó là bằng chứng rằng tướng luôn nghe theo tâm, và tâm là người điều khiển duy nhất. Người biết tu tâm thì mỗi ngày là một lần thay da đổi tướng. Không cần pháp thuật, chỉ cần buông bớt tham lam, bớt so đo, gương mặt tự nhiên sẽ hiền lại. Mỗi niệm từ bi sinh ra, khí sắc như được gội rửa. Có người khi tụng kinh, khuôn mặt họ tỏa sáng như có hào quang. Không phải vì ánh đèn, mà vì trong giây phút ấy, họ thật sự buông hết phiền não, để tâm mình hòa vào sự tĩnh lặng. Có một câu chuyện kể rằng, một vị thiền sư có người đệ tử rất hay cáu gắt. Mỗi khi bị ai chê bai, anh ta lại đỏ mặt, giọng gắt gỏng, khiến ai cũng sợ. Một hôm, sư thầy đưa cho anh một chiếc gương và bảo, mỗi lần con nổi giận, hãy nhìn vào đây. Sau nhiều lần soi, người đệ tử ấy bật khóc vì nhận ra khuôn mặt mình khi giận dữ thật đáng sợ. Từ đó, anh quyết tâm tu sửa. Mỗi khi thấy lòng sắp bốc lửa, anh liền hít thở, mỉm cười, để ngọn lửa hóa thành ánh sáng. Vài năm sau, gương mặt anh trở nên nhu hòa, ai gặp cũng mến. Người đời thường chỉ quan tâm đến việc làm đẹp tướng, mà quên mất gốc là tâm. Họ lo chăm sóc da, sửa dáng, làm tóc, nhưng lại bỏ quên việc tẩy rửa phiền não bên trong. Nên dù bên ngoài bóng bẩy, vẫn không giấu được nét mệt mỏi nơi ánh mắt. Còn người biết tu tâm, dù áo quần đơn sơ, vẫn toát ra vẻ an nhiên, khiến người khác cảm phục. Đức Phật từng nói, sắc đẹp của người không nằm ở hình hài, mà ở nơi tấm lòng trong sáng. Tướng không thể giấu tâm, bởi tâm luôn rò rỉ qua từng hơi thở. Khi ta nói bằng lòng yêu thương, giọng nói trở nên ấm áp. Khi ta nói bằng sự sân hận, âm thanh trở nên sắc nhọn. Khi ta im lặng trong hiểu biết, khí chất lan tỏa như hương sen giữa hồ tĩnh lặng. Mỗi cử chỉ, mỗi ánh mắt đều là tiếng nói của tâm hồn. Người khéo tu không cần khoe đạo hạnh, chỉ cần đứng yên cũng khiến người khác cảm nhận được năng lượng bình an. Có những lúc nhìn lại, ta sẽ thấy mọi đau khổ mình từng chịu đều hiện rõ trên khuôn mặt. Những nếp nhăn không chỉ là dấu vết của thời gian, mà còn là dấu tích của lo âu, hờn giận, tiếc nuối. Khi tâm nhẹ, khuôn mặt tự nhiên giãn ra. Khi tâm nặng, tướng liền u ám. Thế nên, thay vì tìm cách xóa nếp nhăn bên ngoài, hãy học cách xóa những vết nhăn trong lòng. Vì một trái tim hiền lành chính là loại mỹ phẩm tốt nhất mà không có cửa hàng nào bán. Người tu đạo không sợ nghèo, không sợ xấu, chỉ sợ tâm bị nhiễm ô. Bởi khi tâm ô nhiễm, dù có ở chốn phú quý cũng thấy bất an. Còn khi tâm thanh tịnh, dù giữa chợ đời vẫn thấy mát mẻ như ở thiền viện. Tướng của người tu là tướng của người đã buông, đã biết mỉm cười với mọi đổi thay. Mỗi nếp nhăn của họ là dấu ấn của một kiếp an nhiên. Tâm là gốc, tướng là quả. Tâm hiền thì tướng sáng, tâm ác thì tướng mờ. Khi hiểu điều ấy, ta mới thấy rằng làm đẹp thật sự không nằm ở lớp phấn son, mà nằm ở việc mỗi ngày tự soi lại tâm mình. Càng sống thiện, tướng càng đổi. Càng biết buông, gương mặt càng sáng. Cuối cùng, hãy nhớ rằng tướng không chỉ là khuôn mặt, mà là toàn bộ khí chất tỏa ra từ con người. Một lời nói nhẹ như gió mát, một nụ cười chân thật, một ánh nhìn biết lắng nghe, tất cả đều là tướng của người có tâm lành. Mỗi khi tâm thiện khởi, vũ trụ như cũng mỉm cười cùng ta. Vì thế, muốn tướng đẹp, đừng tìm ở gương, hãy tìm trong lòng mình. Khi tâm đủ sáng, dù trời có tối, đời vẫn tự nhiên rực rỡ. Khi tâm biến đổi, tướng cũng theo đó mà đổi thay. Đó không phải là lời huyền hoặc, mà là quy luật vi tế của đời sống. Phật dạy,
người tu tâm thanh tịnh, dung nhan tự khắc sáng. Cái sáng ấy không phải thứ ánh sáng có thể đo bằng mắt thường, mà là thứ ánh sáng toát ra từ bên trong, từ nội tâm đã được gột rửa khỏi sân si, oán hận và tham lam. Một người có thể nghèo, có thể không học cao, không có địa vị, nhưng nếu tâm họ luôn nghĩ điều thiện, lòng họ luôn khởi niệm từ bi, thì chỉ cần bước vào nơi nào, họ cũng khiến không khí trở nên nhẹ nhõm. Giống như khi một bông sen nở trong ao, nước xung quanh cũng trở nên trong hơn, gió quanh đó cũng thoảng hương. Trong kinh có kể, có một người phụ nữ nghèo, nhưng tâm thành kính vô cùng. Mỗi ngày, bà chỉ dâng lên Phật một bông hoa dại hái ven đường, nhưng bà luôn đặt tâm niệm trong từng cánh hoa. Nhiều người chê cười, bảo hoa ấy chẳng có hương, chẳng có sắc. Nhưng Đức Phật chỉ mỉm cười, nói rằng hương của tâm mới là hương thật, còn hương của hoa chỉ là tạm bợ. Lâu dần, ai cũng nhận ra sắc diện của bà thay đổi. Gương mặt bà sáng hơn, ánh mắt hiền hòa, nụ cười dịu dàng. Dù nghèo, nhưng nhìn bà ai cũng thấy như đang đứng trước một ngọn đèn nhỏ ấm áp. Cái thay đổi ấy không đến từ phép màu, mà đến từ việc tâm bà đã thanh lọc từng ngày. Khi tâm trong, máu huyết trong; khi lòng nhẹ, khí sắc cũng nhẹ. Tâm chính là dòng suối chảy trong thân thể. Khi nguồn suối ấy trong mát, thì mọi nơi nó chảy qua đều được tươi nhuận. Nhiều người đi tìm bí quyết dưỡng nhan, nhưng lại quên rằng nụ cười thiện lành chính là loại mỹ phẩm quý nhất. Tâm lành sinh khí lành sinh tướng sáng sinh vận tốt. Đó là chuỗi nhân quả không thể tách rời. Người có tâm ác, dù cố che giấu, cũng không thoát được khí đục. Còn người có tâm thiện, dù không cầu danh, không mong lợi, vận may tự nhiên cũng tìm đến. Bởi vũ trụ luôn phản chiếu năng lượng mà ta phát ra. Khi ta an lành, mọi sự xung quanh cũng trở nên thuận hòa. Có lần, Đức Phật dẫn các đệ tử đi khất thực. Đường đi qua một khu rừng đầy gai. Các đệ tử than rằng đất gồ ghề, trời nắng gắt, đi mãi vẫn chưa đến làng. Phật chỉ mỉm cười và nói: khi tâm con nặng nề, con sẽ thấy đường dài. Khi tâm con sáng, con sẽ thấy đường ngắn. Tâm chính là cảnh. Về sau, khi đã tu tập thuần thục, các đệ tử ấy nhận ra mỗi lần họ nổi giận hay mệt mỏi, khuôn mặt họ sạm lại. Nhưng khi họ khởi lòng từ bi, nét mặt lại bừng sáng như có ánh trăng soi. Người tu chân thật không cần tìm đến phấn son, vì họ đã có ánh sáng từ bi chiếu rọi. Ánh sáng ấy không thể mua bằng tiền, chỉ có thể gầy dựng bằng lòng thành. Khi một người sống vị tha, biết thương người, biết giúp kẻ khổ, thì thần sắc của họ tự nhiên thay đổi. Như ngọn đèn cháy mãi không tàn, ánh sáng ấy tỏa ra khiến người khác cảm thấy ấm lòng. Có một vị sư từng kể rằng khi mới vào chùa, ông là người nóng nảy, lời nói thốt, mặt lúc nào cũng cau có. Nhiều người e ngại, không dám lại gần. Nhưng qua nhiều năm thiền định, quán chiếu, ông dần học được cách lắng nghe, biết mỉm cười. Một hôm, có người nhìn ông và nói: thầy trẻ ra nhiều quá. Ông chỉ cười: không phải tôi trẻ hơn, mà là gánh nặng trong tâm tôi đã bớt đi. Khi lòng không còn chứa phiền não, khuôn mặt tự nhiên sẽ sáng. Cũng như trời sau cơn mưa, khi mây tan, ánh sáng hiện ra. Tâm người cũng vậy, khi oán hận rời đi, yêu thương ở lại, dung nhan sẽ sáng dần. Có người càng tu, càng thấy trẻ, không phải vì thời gian tha thứ, mà vì họ không còn chất chứa điều gì khiến lòng mỏi mệt. Tâm thanh tịnh là chiếc gương soi vạn vật. Gương càng trong, mọi thứ phản chiếu càng sáng. Một người giữ được tâm trong sạch thì lời nói nhẹ như nước mưa đầu mùa, ánh nhìn dịu như nắng sớm. Ở họ có một loại yên bình lan tỏa, khiến người khác muốn ở gần mà không biết vì sao. Cái đẹp ấy vượt khỏi nhan sắc, vượt khỏi thời gian. Thế gian thường mải mê với cái đẹp bên ngoài, nhưng cái đẹp của tâm mới là vĩnh cửu. Gương mặt sẽ già đi, nhưng ánh sáng của lòng từ thì không bao giờ tắt. Càng sống thiện, khí lành càng tụ. Khí ấy không thấy được bằng mắt, nhưng cảm nhận được bằng lòng. Một người có khí lành, đi đến đâu cũng như mang theo hơi thở mát mẻ của buổi sớm mai. Người có tâm an thì vận cũng an. Người có tâm sáng thì đường đời cũng sáng. Mọi phúc báo đều từ đó mà sinh ra. Khi ta biết sống thiện, biết thương người, biết buông bỏ, thì những điều tốt đẹp sẽ tìm đến một cách tự nhiên.
giống như hoa hướng dương, luôn hướng về phía mặt trời. Vận mệnh cũng hướng theo nơi tâm sáng. Cũng có những người sau khi trải qua khổ đau, tâm họ thay đổi và gương mặt họ cũng khác đi. Trước kia, họ u sầu, trĩu nặng, nhưng sau khi học được cách buông, ánh mắt họ trở nên tĩnh tại. Họ không còn nói nhiều, nhưng mỗi lời nói ra đều khiến người khác thấy êm dịu. Chính vì đã đi qua bóng tối, họ mới hiểu được giá trị của ánh sáng. Và chính nhờ sự chuyển hóa trong tâm ấy mà tướng họ trở nên sáng ngời, đẹp hơn cả son phấn. Một niệm sân sinh ra, gương mặt tối lại. Một niệm từ sinh ra, khuôn mặt sáng bừng. Mỗi phút giây ta sống, tâm đều đang vẽ lên tướng. Nếu ta giữ được lòng bình an, thì dù giữa giông tố vẫn có thể mỉm cười. Còn nếu tâm động loạn, thì dù ở nơi yên tĩnh cũng không thấy bình yên. Đức Phật từng dạy rằng dung nhan của người tu không phải do trời ban, mà do chính họ tự tạo. Khi tâm trầm, mắt sáng, da hồng, dáng nhẹ. Khi tâm đục, mắt tối, khí nặng, dáng mỏi. Mọi thứ đều khởi từ trong ra ngoài. Muốn thay đổi tướng, chỉ cần thay đổi tâm. Hãy nhìn những vị cao tăng, dù đã lớn tuổi, nhưng ánh mắt họ vẫn sáng như sao. Nụ cười họ vẫn hiền như trăng rằm. Họ không cần nói về đạo, vì chính thân họ đã là bài kinh sống. Sự thanh tịnh trong tâm khiến tướng họ tỏa ra thứ hào quang, khiến ai gặp cũng thấy lòng lắng lại. Vì thế, người hiểu đạo không cầu sửa tướng, mà chỉ tu tâm. Bởi khi tâm thiền, tướng tự nhiên thuận. Khi tâm an, vận tự khắc an. Tâm là nhân, tướng là quả. Nhân lành, quả ắt ngọt. Một người có thể đổi vận không phải bằng sự mưu cầu bên ngoài, mà bằng cách nuôi dưỡng lòng thiện ở bên trong. Khi ta bắt đầu sống với lòng từ, mỗi ngày đều là một lần gột rửa. Khi ta buông bớt những oán hận, khuôn mặt tự nhiên sáng lên như vừa được gội bằng ánh sáng. Khi ta biết thương, biết tha thứ, khí lành tụ lại quanh mình, vận tốt bắt đầu mở ra. Và rồi một ngày, ta nhận ra không cần tìm kiếm gì nữa, vì hạnh phúc vốn nằm trong chính hơi thở bình yên này. Người tu hành chân thật người đã tìm thấy ánh sáng nơi chính mình. Họ biết rằng không có trang điểm nào sánh được với lòng nhân, không có y phục nào đẹp bằng sự giản dị, không có món trang sức nào quý bằng nụ cười an nhiên. Khi tâm đủ trong, mọi thứ đều trở nên sáng. Và khi ánh sáng ấy lan tỏa, thế gian cũng nhờ đó mà bớt tối đi một phần. Có những khuôn mặt thoạt nhìn không dịu, nhưng càng ngắm càng thấy nặng nề, như có một lớp sương mù mỏng phủ lên. Ánh mắt đục mờ, môi miếm chặt, trán hằn những nếp nhăn, dù tuổi đời chưa cao. Đó là dấu hiệu của những tâm niệm không lành đã tích tụ lâu ngày. Người ta thường nói tướng tùy tâm sinh, mà cũng tùy tâm diệt. Khi tâm u ám, tướng cũng hóa đục. Khi lòng chứa điều xấu, diện mạo sẽ phản chiếu điều đó ra ngoài như tấm gương trung thực. Người có tâm ác, dù lời nói ngọt ngào, nhưng khí sắc vẫn âm trệ, ánh mắt vẫn lộ vẻ gắt gỏng hoặc bất an. Bởi nội tâm là nguồn gốc của năng lượng ấy lan tỏa thành khí, và khí ấy biểu hiện ra tướng. Một người mang nhiều hận thù, gương mặt họ dù cố cười vẫn không thể tỏa sáng. Giống như bông hoa mọc trên đất cằn, sắc hoa sẽ khô héo, hương hoa sẽ nhạt dần. Có kẻ ngoài mặt tỏ ra nhân hậu, nhưng trong lòng ganh ghét, thấy ai hơn mình liền châm chọc, thấy người gặp nạn thì mừng thầm. Những niệm ấy tuy nhỏ như sợi tóc, nhưng tích tụ ngày qua ngày, chúng kết thành uế khí. Dần dần, gương mặt họ trở nên nhọn, ánh mắt sâu, sắc khí quanh người lạnh lẽo. Gặp ai, họ cũng khó sinh thiện cảm. Không phải do số phận sắp đặt, mà vì tướng đã bị tâm ăn mòn. Tâm nóng giận khiến gương mặt đỏ bừng, trán hằn, môi run. Khi cơn giận đi qua, người ta tưởng đã xong, nhưng thật ra năng lượng ấy vẫn còn lại trong tế bào, âm thầm khắc lên nét mặt những vệt thời gian. Càng nhiều lần giận dữ, nét hiền hòa càng biến mất. Người ta không nhận ra rằng mỗi lần nổi sân là một lần mình tự làm tổn thương chính khí, tự rút ngắn phước thọ của bản thân. Cũng như ngọn lửa đốt trong lòng, càng cháy càng thiêu đốt hơi ấm của từ bi. Người ôm hận giống như mang than hồng trong ngực, càng giữ càng cháy. Một ngày nào đó, thân thể họ yếu dần, khí huyết không thông, da sạm, mắt đục. Người xưa gọi đó là tướng hại.
vì tướng đã phản lại chính tâm. Người sống giả trá, luôn che giấu ý đồ, lời nói một đằng, tâm nghĩ một nẻo. Họ tưởng rằng không ai biết, nhưng thật ra mỗi cử chỉ, ánh mắt, giọng nói đều đã tiết lộ. Người chân thành nói năng nhẹ nhàng, hơi thở khoan thai. Còn người toan tính, giọng họ có vẻ cứng, hơi thở gấp, mắt liếc qua liếc lại như sợ bị phát hiện. Dù họ không nói ra, người đối diện vẫn cảm nhận được sự nặng nề đó. Có một vị sư từng nói rằng tâm là bức họa sư vô hình, còn gương mặt là tấm toan. Tâm vẽ gì, tướng hiện nấy. Một nét tham là một vệt đậm, một niệm sân là một mảng tối. Một chút ganh tị cũng đủ làm lệch đường nét vốn thanh thoát. Tâm càng đục, tranh càng xấu, mà đời người lại chẳng có cách nào xóa đi toàn bộ, chỉ có thể tô điểm lại bằng những nét thiện lành mới. Người chứa tâm ác không chỉ làm hại tướng, mà còn tự chiêu cảm những nghịch duyên. Họ đi đâu cũng thấy khó, làm gì cũng gặp trở ngại. Người khác không ghét họ, nhưng vẫn cảm thấy muốn tránh xa. Bởi năng lượng xấu không cần lợi, vẫn tự tỏa ra và khiến mọi thứ xung quanh trở nên nặng nề. Vận mệnh vì vậy mà sa sút, không phải do trời đất bất công, mà do chính khí trong họ đã mòn đi. Có người suốt đời than thân rằng sao mình làm gì cũng trắc trở, tiền không giữ được, người không ở lại, công việc mãi không suôn sẻ. Họ oán trách số phận, nhưng ít ai chịu nhìn lại lòng mình. Một trái tim mang đầy oán hận, làm sao thu hút được điều an lành? Một tấm lòng chất chứa ganh tị, làm sao có thể gặp được thiện duyên? Giống như mặt hồ đầy bùn, dù mưa rơi cũng chỉ thêm đục. Phật dạy, đừng sợ trời đất bất công, chỉ sợ lòng mình chưa trong. Khi tâm chưa trong, ta dễ nhìn sai, nghĩ sai, nói sai và làm sai. Tất cả những sai lầm ấy kết lại thành nghiệp, rồi lại đổ lên chính thân ta. Khi tâm trong, dù cảnh ngoài có biến động, vẫn có thể giữ được thăng bằng. Nhưng khi tâm đục, dù sống giữa phồn hoa, vẫn cảm thấy mỏi mệt, bất an. Có người hỏi, tại sao người hiền lại hay chịu thiệt, còn kẻ gian trá thì lại sống sung sướng? Nhưng đời có nhân có quả, chỉ là chưa đến lúc mà thôi. Kẻ ác có thể tạm hưởng, nhưng tướng của họ sẽ tự bộc lộ ra. Khi tâm xấu đã ăn sâu, vận cũng theo đó mà suy. Một thời gian sau, họ sẽ thấy mình dần bị cô lập, sức khỏe yếu đi, tiền bạc tiêu hao, tâm càng nặng nề. Đó là lúc nghiệp chính. Người tu biết điều ấy nên không tranh hơn thua, không vội oán trời trách người. Họ hiểu rằng chỉ cần giữ tâm trong, tướng tự nhiên hóa đẹp, vận tự nhiên thuận. Người giữ tâm sáng dù trong khổ cũng hóa ác, vì họ không còn bị cuốn theo dòng đời. Họ biết chỉ khi lòng mình nhẹ, đời mới bớt nặng. Tâm xấu hại tướng, nhưng tâm thiện có thể cứu tướng. Không ai sinh ra đã hoàn hảo, nhưng ai cũng có thể bắt đầu bằng việc dừng lại một niệm xấu. Khi ta thôi ganh ghét, môi sẽ mềm hơn. Khi ta thôi sân hận, mắt sẽ dịu lại. Khi ta biết cảm thâm, khuôn mặt sẽ sáng dần. Sự thay đổi ấy tuy chậm nhưng chắc chắn. Vì vạn vật trong đời đều thuận theo nhân quả, gieo gì thì gặt nấy, không sai một mảy. Người sống thật, nói thật, làm thật, tuy đôi khi thiệt thòi, nhưng lại giữ được phước khí. Cái phước ấy không thấy ngay, nhưng âm thầm nuôi dưỡng vận mệnh. Họ ít bệnh, dễ ngủ, ăn uống ngon miệng, đi đâu cũng có người quý mến. Còn người gian trá, dối lòng, tuy được trước mắt nhưng mất lâu dài. Giống như cây bị sâu ăn gốc, dù lá còn xanh nhưng đã yếu dần. Trong đời, ai cũng có lúc khởi tâm xấu. Quan trọng là có biết nhận ra và chuyển hóa hay không. Khi biết mình đang sân, hãy dừng lại. Khi biết mình đang ganh, hãy mỉm cười và chúc phúc cho người khác. Mỗi lần như thế là một lần tâm được gột rửa. Cứ thế, từ một tâm xấu, ta chuyển thành tâm thiện. Và một khi tâm đã đổi, tướng cũng đổi, vận cũng đổi. Người hiểu đạo không sợ nghiệp xấu, chỉ sợ mình không chịu sửa. Vì nghiệp nào cũng có thể chuyển, chỉ cần ta dám nhìn thẳng vào tâm. Khi nhận ra gốc rễ mọi khổ đau đều từ lòng mình mà ra, ta sẽ thôi oán, thôi hờn, thôi trách. Thay vào đó, ta chỉ lặng lẽ tu dưỡng từng chút một. Mỗi ngày một niệm lành, mỗi đêm một giấc yên. Dần dần, bóng tối trong tâm tan đi,
và tướng cũng dần tỏa sáng như hoa nở trong sương. Không có ai xấu mãi nếu họ chịu soi lại lòng mình. Không có tướng hại nào không thể đổi, chỉ có người không muốn đổi. Khi tâm thiện, phúc đến. Khi tâm an, vận mở. Khi lòng trong, tướng sáng. Đó là lẽ tuần hoàn của vũ trụ, là lời Phật dạy giản dị mà sâu xa. Tất cả đều do tâm mà thành. Và vì thế, điều đáng sợ nhất không phải là thế gian vô thường, mà là ta quên mất rằng mọi khổ vui đều bắt đầu từ chính tâm mình. Giữ tâm thiện, gặt phước lành, đó không chỉ là một lời khuyên đạo đức, mà là một định luật vận hành sâu xa của vũ trụ. Cũng như đất lành sinh hoa, tâm thiện ắt sinh tướng lành. Người giữ trong lòng một ý niệm trong sáng, dù chỉ là một thoáng khởi thiện niệm, cũng đủ khiến dung nhan thay đổi, khí chất nhẹ bẫng, bước chân dường như cũng thanh thoát hơn. Phật dạy rằng mọi sự trên đời đều khởi đầu từ một niệm. Một niệm ác có thể khiến ta chìm trong phiền não, còn một niệm thiện có thể mở ra con đường giải thoát. Ngày xưa có một người phụ nữ nghèo sống ở vùng núi xa xôi. Mỗi ngày bà đi hái củi, bán lấy tiền nuôi con. Cuộc sống kham khổ khiến gương mặt bà hằn lên những vết nhăn mệt mỏi, đôi mắt lúc nào cũng u buồn. Một hôm, bà nghe các vị sư trong chùa gần đó giảng rằng chỉ cần khởi một niệm thiện, đời mình cũng đổi khác. Bà ngồi trầm ngâm rất lâu, rồi khẽ mỉm cười. Từ ngày ấy, mỗi khi gặp người, bà đều khởi lòng chúc lành. Gặp người mua củi, bà cầu mong họ buôn may bán đắt. Thấy trẻ con chơi đùa, bà âm thầm mong chúng lớn lên an lành. Chỉ vậy thôi mà một năm sau, người làng ai cũng nhận ra bà đổi khác. Khuôn mặt hiền hậu hơn, ánh mắt sáng hơn, đôi môi lúc nào cũng như ẩn nụ cười nhẹ. Người ta không còn thấy một người đàn bà khổ cực, mà thấy một người phụ nữ tỏa ra sự an ổn. Điều kỳ diệu không nằm ở việc bà làm gì to tát, mà ở chỗ bà đã thay đổi tâm mình. Một niệm thiện khởi, muôn điều lành sinh, lời Phật không hề sai. Khi tâm khởi thiện, khí lành tỏa ra, vũ trụ liền đáp lại bằng những năng lượng tương ứng. Người thiện thường gặp thiện duyên, vì họ không còn thu hút những nghịch cảnh. Trong sâu thẳm, thế giới vẫn tuân theo quy luật nhân quả. Hạt nào gieo xuống, quả ấy trổ lên. Khi ta gieo lòng từ, quả phước sẽ nở ra trong nụ cười, trong ánh nhìn, trong sự an nhiên nội tâm mà chẳng cần cầu. Giữ tâm thiện không có nghĩa là làm điều lớn lao. Đôi khi chỉ là không nói lời tổn thương người khác, không chê bai, không ghen ghét, không hơn thua. Có khi là biết nhường một chỗ ngồi, nở một nụ cười, giúp ai đó gánh bớt một gánh nặng. Thiện tâm là hạt giống của phước báo. Hạt ấy càng được vuông bón, càng nảy mầm xanh tươi. Còn nếu ta để lòng mình khô cạn bởi ích kỷ, thì dù có tiền tài hay danh vọng, phước vẫn hao dần theo từng hơi thở. Người có tâm thiện, tướng tự khắc hiền. Ánh mắt họ sáng, giọng nói họ ấm, bước chân họ nhẹ, khiến ai gần cũng thấy dễ chịu. Họ không cần tô son điểm phấn, vì sắc diện tỏa ra từ nội tâm mới là thứ trang sức quý nhất. Có người hỏi tại sao có những người chỉ cần nhìn đã thấy thiện cảm, trong khi có người dù giàu sang vẫn khiến người khác thấy nặng nề. Câu trả lời nằm ở tâm. Người sống với lòng từ, khuôn mặt họ luôn dịu dàng. Còn ai ôm trong lòng ganh tị, ánh nhìn của họ tự nhiên cũng sắc như dao. Một hôm, có người đến hỏi Đức Phật rằng làm sao để biết ai có phước. Ngài mỉm cười bảo, hãy nhìn cách người ấy đối đãi với người khác. Người có phước không phải là người có nhiều của cải, mà là người biết sống thiện lành, biết yêu thương, biết cho đi. Phước không thể mua bằng tiền, mà chỉ có thể tích bằng tâm. Tâm thiện sinh ra khí lành kết thành phước tướng lại dẫn dắt vận mệnh. Cuộc đời mỗi người đều như một dòng sông nào trong, trời mới soi được bóng. Tâm người cũng vậy. Khi lòng ta đục bởi sân hận, nước tâm vẫn đục, cảnh đời liền méo mó. Nhưng chỉ cần một niệm thiện, nước ấy lắng lại, cảnh vật liền đổi khác. Nhiều người than khổ, trách đời bất công, mà quên rằng chính mình đã không giữ được tâm trong. Một chút tham, một chút sân, một chút ganh, từng chút ấy góp lại thành nghiệp, thành khổ. Nhưng nếu mỗi ngày ta biết gieo một hạt thiện, dẫu nhỏ như nụ cười, như lời cảm ơn, thì nước tâm dần trong trở lại, và đời cũng tự nhiên sáng ra. Có người nói giữ tâm thiện giữa đời là khó,
Vì đời lắm bon chen, nhưng khó mới quý. Hoa sen chỉ mọc giữa bùn, và chính nhờ bùn mà hương sen thanh khiết. Người sống giữa nghịch cảnh mà vẫn giữ được lòng thiện, ấy là người đang tu phước lớn nhất. Phật không bắt ta trốn đời để thiện, mà dạy ta sống giữa đời mà vẫn không ô nhiễm. Bởi thiện tâm không nằm ở lời nói, mà ở cách sống, ở từng hành động nhỏ. Khi ta giữ được tâm thiện, thế giới quanh ta liền đổi sắc. Người xung quanh bỗng dịu dàng hơn, công việc suôn sẻ hơn, sức khỏe tốt hơn, giấc ngủ an lành hơn. Bởi phước không phải là thứ ban phát từ bên ngoài, mà là kết quả tự nhiên của năng lượng tâm thiện. Như hoa hướng dương, chỉ cần quay về phía ánh sáng, bóng tối tự khắc lui. Giữ tâm thiện không phải là chuyện của một ngày, mà là hành trình suốt đời. Có khi ta lỡ sân, lỡ buồn, lỡ nói lời không nên, nhưng chỉ cần nhận ra và quay về với thiện niệm, phước lại sinh. Phật dạy, hễ còn một niệm thiện trong lòng thì con đường giải thoát vẫn còn rộng mở. Chỉ cần một giọt thiện lành rơi xuống dòng sông nghiệp chướng, nước đục cũng sẽ dần trong. Mỗi ngày hãy thử gieo một hạt thiện, một lời an ủi, một bàn tay giúp đỡ, một sự tha thứ, một nụ cười. Gieo đi mà không cần mong được đáp lại. Rồi một ngày khi nhìn lại, ta sẽ thấy cuộc sống mình đã khác. Tâm an hơn, mặt sáng hơn, và những điều may mắn tự nhiên tìm đến. Không phải vì trời thương, mà vì chính lòng ta đã biết thương người. Người biết giữ tâm thiện là người hiểu được đạo. Vì đạo không ở xa, không ở chùa, không ở kinh sách. Đạo nằm trong cách ta sống, cách ta nghĩ, cách ta đối đãi với người. Một niệm thiện là một bước về phía giác ngộ. Một đời thiện là một kiếp được an vui. Khi buổi chiều xuống, nhìn ánh hoàng hôn trải dài trên mặt nước, ta chợt nhận ra mọi điều đều từ tâm mà ra. Nếu tâm sáng, cảnh vật nào cũng đẹp. Nếu tâm thiện, đời nào cũng an. Giữ được tâm thiện chính là giữ được phước. Và khi phước đủ đầy, hạnh phúc tự nhiên sẽ đến, nhẹ như gió thoảng, nhưng đủ làm mát cả một đời. Nghiệp là tấm gương trung thực nhất phản chiếu lại đời sống nội tâm của mỗi con người. Mỗi nếp nhăn, mỗi ánh nhìn, mỗi đường nét trên gương mặt đều là dấu ấn của những gì ta đã từng nghĩ, từng nói, từng làm trong vô lượng kiếp. Không phải ngẫu nhiên, có người sinh ra mang vẻ u buồn, có người lại rạng rỡ như ánh bình minh. Mọi tướng mạo, mọi khí sắc đều do nghiệp cảm mà thành. Đức Phật từng dạy rằng nghiệp chính là người bạn đồng hành theo ta qua mọi kiếp sống. Dẫu ta có trốn chạy đến đâu, nghiệp vẫn ở đó, như chiếc bóng theo thân. Khi nhìn sâu vào đời, ta thấy rõ nghiệp không phải là sự trừng phạt, mà là một bài học. Nó ghi lại những dấu vết của tâm, giống như nước soi bóng trăng. Tâm động, trăng vỡ. Tâm tình, trăng tròn. Nét tướng trên mặt cũng vậy, phản chiếu trung thực những gì đang diễn ra trong cõi tâm. Người sống thiện lành, đôi mắt sáng trong, miệng thường cười nhẹ, trán rộng mở, vì nội tâm họ không chất chứa ưu phiền. Người ôm lòng ganh ghét, ánh nhìn nặng nề, môi miếm chặt, trán nhăn khắc khổ. Tất cả đều là sự phơi bày của nghiệp đang vận hành. Có người sinh ra mang tướng khổ, gương mặt u ám, đôi mắt sầu sâu như mang trong mình trăm năm ưu tư. Nhưng khi họ biết tu tâm, biết hành thiện, biết mở lòng yêu thương, tướng khổ dần biến đổi. Cái ánh nhìn buồn bã ngày nào trở nên hiền hòa, nét mặt thanh thoát, khí chất nhẹ như mây. Nhiều người nói đó là do vận đổi, nhưng thật ra là tâm đổi. Khi tâm thay, nghiệp đổi, tướng liền theo đó mà chuyển. Phật dạy nghiệp không cố định, nó như dòng sông, có thể thay đổi hướng chảy nếu ta chịu đào lại dòng. Chỉ cần một tâm sáng, một hạnh lành, nghiệp dù sâu cũng có thể hóa giải. Có một người đàn ông từng nổi tiếng nóng nảy, giận dữ, ai gặp cũng sợ. Mặt ông lúc nào cũng đỏ gay, lông mày dựng ngược, giọng nói nặng nề. Một hôm, ông nghe một vị sư giảng rằng mọi khổ đau của mình đều từ tâm mà ra. Ông bỗng im lặng rất lâu, rồi bắt đầu tập thở, tập niệm Phật, tập nhẫn nại. 5 tháng trôi qua, người ta ngạc nhiên khi thấy ông đổi khác. Giọng nói nhẹ hơn, ánh mắt dịu lại, nét mặt sáng hẳn ra, dường như một con người khác đang sống trong thân xác cũ. Đó là khi nghiệp đã dần lắng, vì tâm đã biết quay về. Nghiệp thật ra không đáng sợ, nó chỉ đáng sợ khi ta không hiểu nó.
Người không biết đạo thì trách đời, trách người, oán trời bất công. Nhưng người hiểu đạo thì biết rằng nghiệp là gió, còn tâm là cánh buồm. Gió có thể dữ dội, nhưng nếu ta biết điều chỉnh cánh buồm, ta vẫn đi đúng hướng. Đức Phật dạy rằng nghiệp không phải định mệnh. Định mệnh chỉ tồn tại với người buông xuôi. Còn ai có trí, biết tu sửa thân tâm, thì nghiệp nào cũng có thể chuyển hóa. Mỗi nét tướng trên khuôn mặt giống như một bản ghi chép. Lông mày cong hay cụp, mắt sáng hay mờ, môi dày hay mỏng, tất cả đều kể lại câu chuyện của nghiệp. Người hay nói dối, lâu ngày môi sẽ méo. Người hay giận dữ, đôi mắt sẽ hằn tia lửa. Người hay từ bi, gương mặt sáng lên như có ánh trăng. Không cần bói toán, chỉ cần nhìn vào ánh mắt, ta đã thấy được một phần tâm nghiệp của người ấy. Ánh mắt là cửa sổ của linh hồn, nơi nghiệp chiếu rọi rõ ràng nhất. Nghiệp cũng giống như bóng cây. Cây nghiêng về đâu, bóng nghiêng về đó. Nếu ta trồng cây thiện, bóng sẽ che mát. Nếu ta trồng cây ác, bóng sẽ rợp tối. Nhưng điều kỳ diệu là ta có thể cắt tỉa, chăm sóc, khiến bóng ấy dần đổi dáng. Cũng như con người có thể chuyển nghiệp bằng tâm sáng và hạnh lành. Một lời xin lỗi chân thành, một việc thiện vô cầu, một buổi ngồi yên niệm Phật, tất cả đều là cách làm cho nghiệp nhẹ dần. Khi tâm được rửa sạch, khuôn mặt tự nhiên hiền hòa. Khi lòng được soi sáng, vận mệnh tự nhiên hanh thông. Không phải phép màu, mà là quy luật. Bởi tâm là gốc của tướng, mà tướng là tấm gương phản chiếu của tâm. Khi gốc đã vững, cây mới tươi. Khi tâm an, nghiệp liền tan. Không cần sợ nghiệp, chỉ cần hiểu nghiệp để tu sửa mỗi ngày. Người có trí không tránh nghiệp, mà mỉm cười đi qua nó. Họ biết mỗi nghịch cảnh chỉ là một trang trong quyển kinh lớn của đời mình, và chỉ khi đọc xong trang ấy bằng lòng bình thản, mới có thể lật sang trang mới. Có người nói sao đời tôi mãi khổ, làm mãi vẫn không khá. Có thể vì họ chưa chịu học bài của nghiệp. Hễ còn trốn tránh, nghiệp còn theo. Khi nhận ra, nghiệp hóa thành hoa. Một người mang tướng khổ, nếu biết niệm thiềm, sẽ dần sáng. Một người tướng dữ, nếu biết sám hối, tướng sẽ nhu hòa. Có người đi chùa nhiều năm mà tướng vẫn nặng, vì họ chỉ tu bên ngoài. Tu tướng mà không tu tâm thì như lau gương mà không chịu tắm. Muốn chuyển nghiệp phải bắt đầu từ trong. Khi tâm thật sự hướng thiện, tướng sẽ tự nhiên đổi, phước cũng theo đó mà đến. Phật từng nói, nghiệp không cố định. Đó là một lời an ủi, nhưng cũng là một lời cảnh tỉnh. Vì nếu nghiệp có thể đổi theo thiện, thì nó cũng có thể tăng theo ác. Mỗi hành động, mỗi ý nghĩ, mỗi lời nói đều là hạt giống. Gieo ác, gặt khổ. Gieo thiện, gặt an. Không có sai sót nào trong quy luật này. Chỉ khác ở chỗ, ta chọn gieo hạt nào. Hãy thử nhìn lại mình. Khi ta tức giận, gương mặt biến đổi. Khi ta thương người, khuôn mặt dịu lại. Khi ta sợ hãi, ánh mắt tối đi. Khi ta vui, môi nở nụ cười. Mỗi cảm xúc đều để lại dấu ấn trên tướng. Mỗi tướng lại kéo theo nghiệp tương ứng. Vì thế, muốn đổi vận, không cần đi tìm thầy bói hay cúng sao. Chỉ cần quay về sửa tâm. Tâm là gốc của nghiệp, là nơi sinh ra mọi tướng mệnh. Nếu một ngày ta nhìn vào gương và thấy khuôn mặt mình u buồn, đừng vội đổ lỗi cho đời. Hãy hỏi xem tâm mình đang ôm điều gì. Có phải ta đang giận ai đó, hay đang tiếc điều gì, hay đang ganh tị với ai? Mỗi cảm xúc ấy là một vết mực trên tờ giấy trắng của tướng mệnh. Chỉ cần buông xuống, mực tan, giấy lại trong. Đời người ngắn ngủi, nhưng nghiệp thì dài. Cách duy nhất để làm nhẹ hành trình này là tu tâm mỗi ngày, làm lành mỗi giờ, nói thiện mỗi lời, nghĩ sáng mỗi niệm. Khi ấy, tướng mệnh tự nhiên chuyển, vận khí tự nhiên thay. Không cần cầu phước, vì phước đã có sẵn trong lòng người biết sống thiện. Cuối cùng, ta nhận ra rằng nghiệp chẳng ở đâu xa. Nó ở trong cách ta nhìn đời, trong cách ta nói, cách ta hành sự, trong từng hơi thở và nụ cười. Khi ta đổi tâm, nghiệp đổi. Khi ta sống thiện, tướng sáng. Khi tướng sáng, phước sinh. Và khi phước đủ, đời tự nhiên an, chẳng cần toan tính. Có một quy luật rất lặng lẽ trong đời mà ít người chịu tin. Khi tâm an, mệnh tự nhiên yên. Không phải ngẫu nhiên mà những người sống điềm đạm, ít nói, biết buông bỏ lại thường có cuộc đời nhẹ nhàng hơn.
Đó không phải là may mắn, mà là nhân quả. Bởi khi tâm đã bình, khí trong người sẽ hòa, và mệnh, tức dòng chảy của đời sống, thì sẽ thuận theo mà hanh thông. Người ta thường nghĩ mệnh là thứ do trời định, nhưng Đức Phật lại dạy rằng trời ở ngay trong tâm mỗi người. Khi tâm loạn, trời nổi gió; khi tâm tĩnh, trời sáng trong. Một người biết điều phục tâm mình, như người cầm lái con thuyền giữa sóng lớn. Biển ngoài kia có thể cuộn trào, nhưng người biết lái vẫn đi qua bình an. Ngược lại, người không biết giữ tâm, dù biển lặng cũng tự mình khuấy động sóng. Có những buổi chiều, ta thấy mình kiệt sức, không phải vì làm quá nhiều, mà vì nghĩ quá nhiều. Tâm chạy theo từng nỗi lo, từng mối bận, từng lời người khác nói, mà chẳng phút nào được nghỉ. Chính cái tâm không yên ấy khiến mệnh cũng lao đao. Khi ta quá lo cho tương lai, khí bị tán, mệnh trở nên rối. Khi ta ôm mãi chuyện cũ, khí bị nghẹn, mệnh trở nên trì trệ. Chỉ khi ta chịu buông, dòng khí ấy mới trở về tự nhiên, như con suối được khai thông sau bao ngày bị chặn. Người xưa có câu, tâm bình khí hòa, mệnh tùy duyên mà thuận. Câu ấy tưởng đơn giản, nhưng là tinh hoa của đạo sống. Người tâm an không cần tranh giành, vì biết rằng thứ thuộc về mình không ai lấy được. Người tâm an không cần phô trương, vì hiểu rằng gốc phước nằm ở tĩnh lặng. Họ có thể im lặng giữa đám đông, nhưng sự an nhiên của họ lại khiến người khác thấy dễ chịu. Ấy là bởi khí của họ đã hòa, tâm đã thuận, nên mệnh cũng theo đó mà an. Ngược lại, người hay hơn thua, nhỏ nhen, dễ giận dữ, tự chuốc lấy phiền não. Mỗi lần nổi nóng, khí bốc lên, mặt đỏ, tim đập mạnh, hơi thở gấp, đó là lúc mệnh bị tổn. Mỗi lần ganh tị, lòng co rút, mắt lừ đừ, sắc diện tối đi, đó là lúc phước hao. Nhiều người tưởng mình đang thắng, đang hơn người khác, nhưng thật ra là đang thua chính mình. Vì chỉ cần một niệm sân đã đốt cháy biết bao công đức. Chỉ cần một lần tranh đã làm động cả dòng mệnh vốn đang yên. Người biết nhẫn, biết nhường, không phải vì yếu, mà vì họ hiểu đạo. Họ biết rằng lùi một bước là để giữ tâm không loạn, nhẫn một chút là để bảo toàn khí hòa. Còn người cứ thích đối đầu, thích tranh cãi, thì tự làm tổn mệnh mình. Đời người không dài, mỗi lần tức giận là một lần đốt ngắn nót. Ngược lại, mỗi lần biết mỉm cười tha thứ là một lần nuôi dưỡng mệnh lành. Đó là lý do những người hiền hòa thường thọ, vì họ sống thuận theo đạo tự nhiên của trời đất. Khi tâm an, gương mặt sáng, giọng nói nhẹ, dáng đi chậm, bước chân vững. Cả khí trường xung quanh cũng tỏa ra năng lượng dễ chịu. Người khác đến gần thấy lòng bình lại. Ấy là phước khí, là biểu hiện của mệnh an. Người như thế không cần tìm cách cầu phúc, vì phúc đã tỏa ra từ chính nội tâm họ. Còn người tâm loạn, dù cúng bái trăm nơi, cũng chẳng yên được, vì gốc vẫn động. Giống như cây bị sâu ăn rễ, dù cắt tỉa bao nhiêu, lá vẫn ố. Một thiền sư từng nói, người an tâm, ngồi đâu cũng là tịnh độ. Khi nghe câu ấy, ta tưởng là lời dạy cao siêu, nhưng thực ra đó là đạo sống rất thật. Khi tâm an, ta ăn bữa cơm đạm bạc cũng thấy ngon. Khi tâm an, ta nằm dưới mái tranh cũng thấy ấm. Khi tâm an, ta nghe tiếng mưa cũng hóa thành kinh, tiếng gió cũng hóa lời thiền. Bình an không đến từ hoàn cảnh, mà từ sự đồng thuận giữa tâm và mệnh. Có người suốt đời đi tìm bình yên ở bên ngoài, đi du lịch, thay việc, đổi nhà, kết bạn mới, nhưng vẫn thấy bất an, vì họ chưa học được cách yên bên trong. Khi tâm chưa an, dù đứng giữa vườn hoa cũng thấy rối. Khi tâm đã an, dù sống giữa chợ đời cũng như đang ở chùa. Bình yên không phải nơi chốn, mà là trạng thái của tâm. Và khi tâm đạt đến trạng thái ấy, mệnh tự nhiên thuận theo, không cần cầu cũng có. Có người từng hỏi thiền sư, làm sao để đổi mệnh? Ngài mỉm cười, đừng đổi mệnh, hãy đổi tâm. Khi tâm đổi, mệnh tự đổi. Câu nói tưởng đơn giản mà sâu như biển. Mệnh chẳng thể đổi bằng cầu xin hay lễ vật, mà chỉ đổi bằng cách sống. Khi tâm hướng thiện, mệnh tự chuyển. Khi tâm hướng ác, mệnh tự sụt. Mọi thứ trong đời đều bắt đầu từ một niệm. Một niệm sáng, đời sáng. Một niệm tối, đời tối. Có những người khi đối diện nghịch cảnh, không than trách,
không oán đời, chỉ lặng lẽ học cách chấp nhận và chuyển hóa. Họ hiểu rằng mọi sóng gió rồi cũng qua, chỉ cần giữ tâm bình. Chính trong sự bình ấy, mệnh họ được nuôi dưỡng, phước họ được vun đầy. Còn người cứ vùng vẫy trong khổ, càng chống càng đắm. Mệnh họ bị gió cuốn, vì tâm họ không chịu dừng. Tâm loạn thì mệnh động, khi lòng không yên, mọi việc đều rối. Người tâm loạn dễ hấp tấp, quyết sai, nói sai, làm sai, rồi than số xấu. Nhưng thật ra số đâu có lỗi, chỉ là tâm chưa tỉnh. Khi tâm tỉnh, mọi việc dẫu khó cũng sáng rõ, vì trí tuệ tự nhiên phát sinh. Cũng như mặt nước khi lặng, soi rõ được đấy. Mệnh an hay loạn chỉ do một chữ tâm. Hãy nhớ rằng mình không ở bàn tay thầy bói, mà nằm trong hơi thở của chính mình. Hơi thở gấp gáp là mệnh đang gấp, hơi thở sâu và đều là mệnh đang yên. Chỉ cần mỗi ngày dành chút thời gian để ngồi yên, hít thở, buông hết vọng tưởng, mệnh liền tự nhiên đổi khác. Càng tu tâm, mệnh càng sáng. Càng sân si, mệnh càng tối. Đời người vốn ngắn, khổ vui chỉ trong một hơi thở. Nếu ta biết giữ hơi thở ấy cho thanh, giữ lòng ấy cho an, thì chẳng có mệnh nào xấu. Trời đất vốn vô tư, chỉ có lòng người tự làm động mình. Khi tâm an, trời cũng an. Khi tâm sáng, đời cũng sáng. Và khi ta thật sự hiểu điều này, ta sẽ thôi sợ mệnh, thôi chạy tìm bình yên ở ngoài, mà chỉ lặng lẽ ngồi lại với chính mình. Trong phút giây ấy, mệnh đã yên rồi. Từ bi là hương hoa của tâm hồn, là cội nguồn của mọi an lạc trong cuộc sống. Người biết khởi lòng thương, dù chỉ một lần, cũng đã mở ra một cánh cửa khác cho nghiệp lành đi vào. Có người hỏi, làm sao để đổi tướng, đổi mệnh? Phật dạy rằng, hãy đổi tâm trước đã. Bởi khi tâm chuyển, cảnh cũng chuyển, vận mệnh theo đó mà thay đổi. Mỗi sớm mai, khi mặt trời chưa thức dậy, nếu ta dành vài phút để quán từ bi, để nhớ rằng trên đời này ai cũng đang khổ theo cách của riêng mình, lòng ta sẽ tự nhiên mềm lại. Quán từ bi không phải là đọc tụng nhiều, mà là lắng nghe bằng trái tim rộng mở. Là khi nhìn một người khó chịu, ta biết họ cũng đang đau. Là khi thấy ai sân hận, ta hiểu rằng họ đang sợ hãi trong vô minh. Khi tâm biết thương, khuôn mặt sẽ tự nhiên hiền, ánh mắt bớt sắc, lời nói bớt gắt. Cái tướng ấy, dẫu chẳng cần tô vẽ, vẫn khiến người khác muốn đến gần. Đó chính là tướng của tâm từ. Rồi một ngày, ta sẽ nhận ra, lòng thương không cần lớn lao, chỉ cần biết nở một nụ cười với người đang buồn, biết lắng nghe khi ai đó cần được nói, biết chìa tay ra khi người khác vấp ngã. Mỗi hành động nhỏ như thế là một bông hoa thiện nghiệp đang nở trong tâm. Khi từ bi được vun trồng hàng ngày, nó sẽ hóa thành một nguồn năng lượng lành bao quanh ta. Người có từ bi, đi đến đâu cũng mang theo khí lạnh. Dù gặp cảnh khó, họ vẫn an nhiên như tảng đá giữa dòng, nước chảy qua không cuốn đi được. Tha thứ lỗi người là một hạnh lớn. Bởi trong tha thứ, ta không chỉ giải thoát cho kẻ khác, mà còn giải thoát chính mình. Có bao nhiêu khổ đau trên đời này đều từ chấp mà ra. Ta cứ ôm mãi những điều người khác làm sai với mình, để rồi tự ràng buộc lấy tâm. Tha thứ không phải là quên, mà là buông. Là hiểu rằng người làm sai, họ cũng chỉ là một kẻ đang học cách sống như ta thôi. Đã có lúc sai mà chẳng hay. Khi ta thật lòng tha thứ, tâm ta sáng nhẹ như mây tan sau cơn giông. Mỗi lần buông bỏ, làm một lần tướng ta đẹp hơn, khí ta nhẹ hơn, mệnh ta sáng hơn. Người hay giận lâu, khuôn mặt dễ sinh u tối. Người biết tha thứ, ánh nhìn hiền hòa, giọng nói dịu dàng, ấy chính là tướng chuyển theo tâm. Rồi đến khi ta học được hỷ xả, lòng sẽ tự nhiên thông dong. Hỷ là vui trong điều thiện, xả là buông trong điều trái ý. Đời sống vốn không thể thuận mãi. Có lúc người thương làm ta tổn thương, có khi việc tốt ta làm không được đáp đền. Nếu cứ giữ trong lòng, tâm sẽ nặng như đá. Người có tâm hỷ xả nhìn đời nhẹ như gió. Họ biết cười khi bị hiểu lầm, biết im lặng khi bị chê, biết mỉm cười trước nghịch cảnh. Vì họ hiểu rằng mọi thứ chỉ là duyên đến rồi đi, không cần nắm chặt, không cần cưỡng cầu. Một người như vậy, tướng tự nhiên hòa ái, gương mặt sáng rỡ mà không cần son phấn.
có một bà cụ ở ngôi làng nhỏ, mỗi sáng đều ra vườn, ngồi yên dưới gốc cau, chắp tay quán niệm từ bi. Ai hỏi, cụ chỉ cười bảo: ta thương đời, thương người, nên lòng không còn chỗ cho oán hận. Cụ nghèo nhưng gương mặt phúc hậu, nụ cười hiền hậu khiến ai gặp cũng thấy an. Người trong làng thường nói, nhìn mặt cụ thấy như được soi mình trong nước trong. Cụ chẳng có gì ngoài tâm từ, nhưng chính tâm ấy đã khiến tướng cụ sáng rỡ như trăng giữa trời thu. Đó là minh chứng rằng phước không nằm ở của cải, mà ở tâm người. Từ bi, tha thứ, hỷ xả, ba cánh cửa này nếu được mở thường xuyên, nghiệp sẽ nhẹ dần, tướng mệnh tự đổi khác. Người tu tâm không cần đợi kiếp sau mới thấy quả, mà ngay trong hiện tại, đời đã an hơn, lòng đã vui hơn. Khi tâm đầy thương, ta không còn muốn làm tổn ai. Khi biết tha thứ, ta không còn oán hận. Khi hỷ xả, ta không còn trói mình vào những được mất hơn thua. Tâm ấy chính là suối nguồn của mọi phước lành. Có người từng nói, khuôn mặt là tấm gương soi tâm. Khi ta giận, mặt biến sắc. Khi ta lo, mắt đường buồn. Khi ta thương, ánh nhìn dịu nhẹ. Khi ta an, toàn thân tỏa khí lành. Cho nên, muốn đổi tướng, chẳng cần dao kéo, chỉ cần đổi tâm. Giữ tâm hiền, tướng tự hiền. Giữ tâm sáng, tướng tự sáng. Giữ tâm rộng, vận mệnh tự nhiên mở ra như cánh đồng sau mưa. Trong cuộc đời nhiều sóng gió, từ bi không làm ta yếu đuối, mà làm ta mạnh mẽ theo cách của người hiểu đạo. Bởi người có từ bi, không sợ bị thiệt, không cần tranh hơn thua. Họ biết rằng một lời nói ác có thể thắng hôm nay, nhưng sẽ thua mãi mãi trong tâm. Một lời nói lành có thể khiến ta chịu nhịn phút giây, nhưng sẽ thắng cả đời, vì giữ được an lạc. Khi lòng ta đầy từ bi, khuôn mặt ta sáng như trăng giữa trời thu. Không phải ánh sáng của nhan sắc, mà là ánh sáng của lòng thương, lòng biết ơn và buông xả. Người như vậy, đi đến đâu cũng khiến người khác cảm thấy bình yên. Mỗi sáng, nếu ta khởi một niệm lành, là ta đã gieo một hạt phước. Tha thứ một người, là ta bớt đi một nghiệp. Cười hiền với đời, là ta đang tưới tẩm cho chính tâm mình. Ngày qua ngày, những hạt thiện ấy sẽ mọc lên thành rừng phước báo. Đến một lúc nào đó, khi ta soi gương, ta sẽ thấy một gương mặt khác, vẫn là mình, nhưng nhẹ nhàng hơn, hiền hòa hơn, an lạc hơn. Phật dạy, người có tâm từ là người sống giữa khổ mà không bị khổ, giữa đời mà không bị đời lôi cuốn. Từ bi, tha thứ và hỷ xả chính là ba viên ngọc quý mà ai biết giữ gìn, ắt sẽ đổi được vận mệnh. Khi tâm như trăng thu, tướng tự sáng. Khi lòng biết thương, đời tự an. Tâm từ chính là con đường ngắn nhất đi đến an vui. Không phải tìm ở đâu xa, chỉ cần quay về nuôi dưỡng lòng thương yêu từng ngày, từng chút, từng hơi thở. Khi ấy, mọi oan nghiệt sẽ tan, mọi khổ đau sẽ nguôi. Tướng sẽ sáng, mệnh sẽ lành, và đời sẽ nở hoa trong chính tâm từ của ta. Người xưa nói, miệng là cửa của tâm, lời nói là hoa của lòng. Khi miệng biết nói điều thiện, tâm tự khắc trong sáng, tướng tự nhiên hiền hòa. Ngược lại, lời cay độc, dẫu có giấu kín ý xấu, cũng khiến khí sắc trở nên u tối. Có người mặt mũi đoan trang, nhưng vì nói lời tổn thương, lâu ngày ánh mắt trở nên lạnh, miệng méo, môi mỏng, khí u buồn vây quanh. Bởi mỗi lời nói ra không chỉ chạm đến người khác, mà còn khắc lại trong chính nghiệp của mình. Trong đạo Phật, tu có 3 điều gốc rễ: tu thân, tu khẩu, tu ý. 3 cánh cửa ấy là nền tảng của phước tướng và thiện mệnh. Tu thân là giữ hành động trong sạch, không làm điều tổn hại. Tu khẩu là biết chọn lời lành, nói sao để người nghe thấy nhẹ lòng. Tu ý là giữ tâm không loạn động, không ganh ghét, không sân si. Khi 3 điều này cùng được gìn giữ, thân như hoa sen giữa bùn mà chẳng nhiễm bẩn, lời như gió mát thổi qua nắng gắt, ý như mặt hồ phẳng lặng soi trời trong. Có một người phụ nữ nghèo sống ở vùng núi hẻo lánh. Cuộc đời chỉ chất đầy khổ, chồng mất sớm, con dại, gánh nặng oằn vai. Người quanh xóm thương chị, nhưng cũng thương hại. Thế mà lạ, ai đến gặp chị cũng thấy dễ chịu, thấy nhẹ. Bởi chị ít nói điều xấu, chỉ cười và bảo đời nào ai tránh khỏi khổ, miễn lòng mình đừng khổ là được. Mỗi sáng,
Chị thường chào hàng xóm bằng câu chúc, mong ngày họ an lành. Mỗi tối, trước khi ngủ, chị cầu mong cho ai đang đau cũng được bớt khổ. Chẳng ai để ý, nhưng năm tháng trôi qua, gương mặt chị càng sáng, nụ cười càng hiền. Có người nói, chị tu gì mà đổi tướng vậy? Chị chỉ cười, tôi tu miệng, không nói xấu ai, không oán đời, thế thôi. Lời nói tưởng vô hình, nhưng lại mang năng lượng mạnh mẽ. Một lời an ủi đúng lúc có thể cứu người khỏi tuyệt vọng. Một câu mắng nặng lời có thể làm tổn thương suốt đời. Cho nên, Phật dạy, lời nói phải chân thật, hiền hòa, lợi ích, đúng thời. Khi lời phát ra từ tâm thiện, nó như gió xuân làm dịu cả không gian. Khi lời phát ra từ sân hận, nó như gió độc làm héo úa cả tâm người. Tu thân không chỉ là ăn chay, lễ Phật hay hành hương, mà là biết giữ mình trong từng hành động nhỏ. Khi thấy rác, nhặt lên. Thấy người mệt, đỡ giúp. Thấy ai buồn, an ủi. Những việc nhỏ ấy như gió xuân âm thầm nuôi mầm phước. Càng làm, phước càng đầy, khí sắc càng sáng. Người hành thiện, đi đâu cũng có người thương. Gặp chuyện dữ cũng được hóa lành. Tu ý là điều khó nhất, bởi ý niệm sinh diệt liên tục như sóng. Chỉ cần một niệm xấu khởi, tâm liền bị che mờ. Vì vậy, người học đạo phải luôn tỉnh, biết soi lại mình. Khi thấy lòng nổi giận, biết hít sâu, mỉm cười, nói thầm rằng giận chỉ là mây thoáng. Khi thấy lòng ganh, biết nhắc mình, người kia cũng khổ. Khi thấy lòng buồn, biết rằng buồn cũng chỉ là khách qua đường. Ai giữ được tâm an giữa những biến động ấy, người đó đang dưỡng tướng, dưỡng mệnh. Trong đời, có người nói nhiều lời đẹp nhưng tâm chưa đẹp. Cũng có người lời ít mà lòng thiện, khiến người khác gặp là thấy an. Tướng là kết quả của tâm, nhưng lời nói là biểu hiện đầu tiên của tâm ấy. Bởi vậy, người biết tu miệng thật ra đang tu tâm. Mỗi lần ta định nói điều ác mà dừng lại là một lần ta thắng được nghiệp. Mỗi lần ta nói lời lành là một lần gieo thêm hạt phước. Dần dần, những hạt phước đó sẽ nở thành hoa, soi sáng cả khuôn mặt và cuộc đời. Có người hỏi, tu như thế nào để tướng đẹp hơn, vận may hơn? Câu trả lời giản dị: hãy nói ít mà lành, làm ít mà thiện, nghĩ ít mà sáng. Bớt nói điều vô ích, lời thêu dệt, lời châm chọc. Thay vào đó, hãy nói lời biết ơn, lời thương, lời chúc lành. Khi nói với người khác, cũng như đang nói với chính mình. Năng lượng của lời lành sẽ quay trở lại, như gió mang hương hoa trở về với người trồng. Một vị thiền sư từng dạy, người khéo nói là người biết im. Im không phải câm lặng, mà là biết khi nào nên nói, khi nào nên dừng. Im để lời ra có trọng lượng, im để tâm không khuấy động. Người giữ được tâm lặng, nói ra câu nào cũng ấm, nghe vào lòng người như giọt nước lành rơi xuống cát khô. Trong đời sống thường nhật, đôi khi ta chỉ cần thay đổi cách nói, thế giới quanh ta đã khác. Thay vì nói tôi mệt mỏi quá, hãy thử nói tôi đang cần nghỉ một chút. Thay vì nói tôi ghét người đó, hãy thử nói tôi mong họ cũng sớm được an. Từ cách nói mới, tâm ta dần mở, năng lượng xấu dần rời bỏ, vận mệnh dần sáng lại. Khi thân, khẩu, ý cùng được rèn luyện, con người tự khắc trở nên nhẹ nhàng. Tướng như được gột rửa, mệnh như được vun bồi. Người biết tu như vậy, dù già vẫn đẹp, dù khổ vẫn an. Bởi cái đẹp không đến từ son phấn, mà từ ánh sáng của tâm hiền. Cái may không đến từ cầu xin, mà từ việc mỗi ngày gieo điều lành. Tu thân, tu khẩu, tu ý, nghe giản đơn, nhưng là 3 viên ngọc giữ vững nền tảng phước đức. Không phải ai sinh ra cũng có tướng đẹp, mệnh sang, nhưng ai cũng có thể làm đẹp chính mình bằng cách sống thiện. Người biết giữ lời hiền, làm việc lành, nghĩ điều lành, thì dù chưa thấy phước đến, họ đã được hưởng an vui trong từng ngày sống. Một đời người, phước lớn nhất không phải là giàu có, mà là biết nói lời khiến người khác thấy an, biết làm việc khiến người khác thấy vui, biết giữ tâm khiến chính mình thấy nhẹ. Khi ta sống như thế, gương mặt ta sẽ sáng, hơi thở ta sẽ lành, vận mệnh ta sẽ thuận theo tự nhiên. Có những người chẳng cần cầu phước mà phước vẫn đến, chẳng cần cầu tướng mà tướng vẫn đẹp, bởi họ sống thiện từ trong ý, trong lời, trong hành động. Như dòng suối âm thầm chảy, chẳng cần khoe,
mà cả khu rừng đều mát lạnh. Cho nên, muốn đổi mệnh, đừng tìm đâu xa. Hãy bắt đầu từ lời nói hôm nay, từ việc thiện nhỏ hôm nay, từ ý niệm lành vừa khởi. Gió xuân không ồn ào, nhưng làm vạn vật sinh sôi. Việc thiện cũng thế, âm thầm mà bền bỉ, một ngày sẽ hóa thành phước lớn. Khi ấy, tướng sáng như gương, mệnh lành như trăng, lòng người an như nước hồ thu. Giữa cuộc đời đầy biến động, giữ được một tâm sáng chẳng khác nào giữ ngọn đèn giữa bão. Mỗi ngày trôi qua, ta đối diện bao lời nói, bao ánh nhìn, bao thử thách khiến lòng mình dễ xao động. Có khi chỉ một câu nói vô tình cũng làm tim ta chao đảo. Có khi chỉ một ánh mắt khinh chê cũng khiến lòng nổi sóng. Nếu không vững, sân si sẽ len vào như bụi mịn, nhỏ bé nhưng bám riết. Và khi tâm đã bị nhuộm đục, tướng cũng chẳng còn sáng. Giữ tâm sáng không phải là trốn tránh thế gian, cũng không phải là rời bỏ tất cả để vào rừng sâu tìm tĩnh lặng. Giữ tâm sáng là giữa chợ đời ồn ả vẫn giữ được một khoảng lặng trong lòng, là giữa lời khen chê vẫn thấy mình chỉ là một hơi thở đang trôi, là giữa được mất vẫn biết mọi thứ đều đến rồi đi. Người học đạo không phải để rời xa cuộc đời, mà để sống giữa đời mà không bị đời cuốn đi. Có người hỏi, làm sao để giữ được tâm sáng giữa bao điều trái ý? Thật ra, chẳng có bí quyết nào cao siêu. Chỉ cần mỗi ngày biết dừng lại một chút, thở thật sâu, nhìn lại chính mình. Khi lòng nổi giận, biết thầm hỏi, cơn giận này giúp ích gì? Khi thấy ai hơn mình, biết mỉm cười, người ấy cũng đang chịu khổ theo cách khác. Khi thấy ai nói lời làm tổn thương, biết rằng họ đang đau nên mới muốn làm đau người khác. Chỉ cần một giây chậm lại, tâm đã khác. Một tâm khác, một đời khác. Người có tâm sáng, ánh mắt họ luôn ấm. Ánh sáng đó không phải từ vẻ đẹp bên ngoài, mà từ sự tĩnh lặng bên trong. Họ không cần nói nhiều, không cần chứng minh, chỉ hiện diện thôi cũng khiến người khác thấy an. Cũng như hoa sen, chẳng nói gì, chỉ nở mà hương đã lan khắp hồ. Giữ tâm sáng chính là tu để trở về với bản chất trong lành vốn có, chứ không phải gồng mình để trở nên tốt. Trong kinh có dạy, người có tâm hiền, đi đâu cũng được thương. Câu nói tưởng nhẹ mà sâu vô cùng. Khi tâm hiền, khí sẽ lành. Khi khí lành, tướng tự nhiên sáng. Người như vậy, gặp ai cũng dễ được giúp đỡ, gặp việc gì cũng dễ vượt qua. Trời đất vốn không bất công, chỉ soi chiếu lòng người mà định hướng nhân duyên. Có những người sống lặng lẽ, chẳng tranh giành, chẳng hơn thua, mà lại luôn được quý mến. Họ không phải may mắn, mà là phước của tâm sáng. Trong từng lời nói, hành động, ánh nhìn của họ đều chứa năng lượng thiện lành. Người khác đến gần, tự nhiên thấy dễ chịu. Ngược lại, có người dù giỏi giang, giàu sang, nhưng vì tâm chưa hiền, nên khí sắc nặng nề, ai cũng ngại gần. Thế mới thấy, tâm là gốc của tướng, tướng là gương của mệnh, và tất cả đều bắt đầu từ cách ta đối đãi với lòng mình. Giữa cuộc sống, ai cũng có lúc yếu mềm, có khi muốn buông, có khi muốn phản kháng. Nhưng nếu biết dừng lại, lắng nghe hơi thở, ta sẽ thấy trong mỗi nghịch cảnh đều có bài học. Có khi người làm ta tổn thương chính là người đến để dạy ta bài học về nhận. Có khi người rời đi là để ta học bài học về buông. Có khi mất mát là cơ hội để ta nhìn thấy điều thật sự quý giá. Nếu giữ được tâm sáng, ta sẽ thấy mọi thứ đều có nhân duyên, chẳng có gì là vô cớ. Giữ tâm sáng cũng là học cách biết ơn. Biết ơn người khiến ta tổn thương, vì họ giúp ta hiểu lòng mình. Biết ơn người đã đi cùng, vì họ cho ta thấy giá trị của tình thương. Biết ơn chính bản thân, vì dù bao lần vấp ngã, ta vẫn chọn đứng dậy. Khi lòng biết ơn lớn dần, sân si tự nhiên nhỏ lại. Khi sân si nhỏ lại, tướng sáng hơn, mệnh cũng hiền hòa hơn. Người có tâm sáng không cần cố gắng để được thương, vì họ đã là nơi khiến người khác thấy bình yên. Người như vậy đi đến đâu cũng được quý, nói điều gì cũng dễ được tin, làm việc gì cũng thuận. Bởi họ không sống để hơn ai, mà sống để nhẹ lòng. Họ không muốn thắng, họ chỉ muốn hiểu. Không muốn chiếm, chỉ muốn cho. Tâm họ như mặt nước phẳng, soi được cả bầu trời. Có một vị thiền sư từng nói, tâm sáng thì mệnh yên, tâm đục thì đời khổ. Câu ấy giản dị
nhưng là chân lý của muôn đời. Ta không thể điều khiển được thế gian, nhưng có thể điều khiển được tâm mình. Giữ được tâm hiền lành giữa nghịch cảnh, ấy là sức mạnh lớn nhất của con người. Có một buổi sáng, khi Đức Phật đang cùng các đệ tử đi khất thực, Ngài dừng lại nhìn một người ăn xin đang ngồi bên vệ đường. Người ấy dáng gầy, đôi mắt đục mờ, thân thể tiều tụy, ánh nhìn chứa đầy sợ hãi và oán hận. Đức Phật mỉm cười, rồi nói với các đệ tử rằng tướng mạo của người này phản chiếu những nghiệp cũ chưa dứt. Trong vô lượng kiếp, ông từng gieo nhân tham lam và sân hận, nên hôm nay quả báo hiện rõ trên hình hài. Một đệ tử bèn hỏi: vậy thưa Thế Tôn, tướng có thể đổi chăng? Đức Phật đáp: nếu tâm đổi thì tướng đổi, vì vạn pháp duy tâm tạo. Câu ấy nghe qua tưởng như triết lý, nhưng thật ra là chìa khóa mở ra cánh cửa của mọi hiện tượng trong đời. Vạn pháp duy tâm tạo nghĩa là tất cả những gì ta thấy, nghe, xúc chạm, nghĩ tưởng đều do tâm mà có. Không có tâm, thế giới không thể hiện hình. Tâm chính là gốc rễ, còn cảnh chỉ là cành lá. Khi tâm an, cảnh thuận; khi tâm loạn, cảnh rối; khi tâm sáng, vạn vật đều trong veo; khi tâm tối, đời thành đêm mù. Nhiều người tìm hạnh phúc ở bên ngoài. Họ nghĩ rằng nếu có tiền, có tình, có danh vọng, có nhà cao cửa rộng, có người yêu thương thì sẽ được an vui. Nhưng rồi khi đạt được tất cả, lòng họ vẫn trống rỗng. Bởi hạnh phúc không nằm ở bên ngoài, mà khởi từ bên trong. Một tâm biết ơn có thể khiến một bữa cơm rau dưa trở thành tiệc. Một tâm sân hận có thể biến lâu đài thành địa ngục. Đức Phật dạy, khổ hay vui, thiện hay ác đều khởi từ một niệm tâm. Người có tâm thiện, dù gặp nghịch cảnh, vẫn thấy bình an. Người có tâm xấu, dù sống trong thuận cảnh, vẫn cảm thấy bất an. Một người biết buông bỏ, dù mất mát cũng không khổ. Một người chấp trước, dù đầy đủ vẫn thấy thiếu. Chính tâm là kẻ định đoạt niềm vui hay nỗi khổ của đời người, chứ không phải hoàn cảnh. Tâm giống như nước, nước trong thì trăng hiện, nước đục thì trăng mờ. Cảnh vật vẫn thế, chỉ có tâm ta thay đổi. Người có mắt trong sạch sẽ thấy thế giới trong trẻo. Người có mắt đầy bụi trần sẽ thấy vạn vật mờ nhạt. Khi tâm ta rối, ta dễ nhìn mọi thứ bằng sự nghi ngờ, phán xét. Khi tâm ta yên, ta thấy ai cũng đáng thương, đáng được cảm thông. Một người nhìn thấy cơn mưa và than phiền, nhưng người khác lại mỉm cười vì mưa tưới mát ruộng đồng. Cơn mưa đâu có khác, chỉ có tâm người khác. Trong kinh có chép, một lần Đức Phật nhìn các đệ tử và nói: các con mỗi người có một sắc tướng riêng, bởi tâm các con khác nhau. Có người tâm trong sáng như dòng suối, nên gương mặt tươi nhu hòa. Có người tâm còn vẫn đục, nên mắt đường buồn, lời nói còn nặng. Nhưng nếu biết quay về soi lại tâm, biết tẩy rửa phiền não, thì sắc diện sẽ đổi. Phật không nhìn hình tướng, mà nhìn nơi tâm. Vì Ngài biết tất cả tướng đều do tâm sinh. Nếu tâm là gốc, vậy ta nên nuôi dưỡng nó bằng gì? Bằng chánh niệm, bằng hiểu biết và bằng lòng từ bi. Một người giữ tâm chánh niệm là người không để gió đời cuốn đi. Họ biết khi giận, biết khi thương, biết khi buồn, và không bị dính mắc vào cảm xúc ấy. Nhờ thế, tâm họ trong, tướng họ an. Người có lòng từ bi thì ánh mắt dịu dàng, giọng nói ấm áp, khí chất tự nhiên hiền hòa. Không cần tô điểm, họ vẫn khiến người khác muốn đến gần vì năng lượng trong họ lành. Có người bảo rằng tôi sinh ra đã có tướng khổ, chẳng thể đổi được. Nhưng Phật dạy, nghiệp có thể chuyển và tướng có thể đổi, chỉ cần tâm đổi. Giống như một hồ nước lâu năm đầy bùn, nếu kiên nhẫn lọc từng ngày, dần dần nước sẽ trong. Mỗi khi ta khởi một niệm thiện, là một giọt nước sạch rơi vào lòng hồ. Mỗi khi ta buông một oán hận, là một lớp bùn được gạn đi. Khi tâm đủ trong, tự nhiên trăng hiện. Khi lòng đủ sáng, đời liền an. Một ngày nào đó, khi ta ngồi yên và lắng nghe chính mình, ta sẽ nhận ra bao điều từng cho là khổ, thực ra chỉ là tâm chưa hiểu. Bao người từng khiến ta tổn thương, hóa ra chỉ là tấm gương để ta soi thấy phần yếu mềm trong lòng. Khi hiểu được điều đó, ta bắt đầu thương cả những người từng làm ta đau. Vì nếu họ đủ bình an, họ đã chẳng làm tổn thương ai. Và đó chính là khi tâm ta bắt đầu hóa giải nghiệp.
Đức Phật từng nói, người tu không phải để trốn khổ, mà để hiểu khổ. Khi hiểu khổ, khổ liền tan. Cũng như khi hiểu rằng tâm là gốc, ta sẽ thôi trách đời, thôi oán người, mà quay về chăm sóc chính mình. Người tu là người dọn vườn trong tâm, nhổ cỏ tham, cắt gai sân, trồng hoa từ bi, tưới nước chánh niệm. Vườn tâm ấy nở hoa thì gương mặt cũng sáng. Người khác nhìn vào sẽ thấy một loại bình yên rất thật, không phải từ lời nói mà từ năng lượng toát ra. Có lần một vị đệ tử hỏi Phật: Thưa Thế Tôn, sao con tu mãi mà vẫn thấy lòng chưa yên? Phật đáp: Vì con đang tu bằng mong cầu, chứ chưa tu bằng thấy biết. Khi con thật sự nhìn thấy tâm mình, không còn muốn thay đổi điều gì, thì tâm con tự yên. Cũng như mặt hồ, nếu cứ muốn nước phẳng, càng khuấy nó càng đục. Chỉ khi buông tay, nước mới trong. Tu cũng vậy, càng cố nắm, càng khổ. Chỉ khi hiểu và buông mới an. Tâm là gốc của mọi hiện tượng, bởi không có tâm, chẳng có gì tồn tại thật. Cảnh bên ngoài chỉ là tấm gương soi lòng ta. Khi ta cười, gương cười. Khi ta cau mày, gương cau. Ta không thể bắt gương phải cười nếu chính ta đang cau mày. Cho nên, muốn đổi cảnh, hãy đổi tâm. Muốn thấy đời đẹp, hãy để lòng sáng. Có người dành cả đời để thay đổi thế giới, cuối cùng kiệt sức mà vẫn không thấy an. Có người chỉ lặng lẽ thay đổi chính mình, mà cả thế giới trong họ trở nên dịu dàng. Một niệm thiện có thể hóa giải ngàn ác. Một tấm lòng hiền có thể xua đi bao u tối. Và chỉ khi nhận ra điều này, ta mới thật sự hiểu lời Phật dạy: vạn pháp duy tâm tạo. Hãy thử dừng lại một chút, thở nhẹ, nhìn quanh. Mọi thứ vẫn như cũ, bầu trời, ngọn cây, tiếng gió. Nhưng nếu trong ta vừa khởi một niệm bình an, ta sẽ thấy thế giới dịu lại, gió cũng như ấm hơn. Đó không phải phép màu, đó là sức mạnh của tâm. Và một khi ta hiểu tâm là gốc, ta sẽ không còn đi tìm bình an ở đâu xa nữa. Bởi ngay trong giây phút này, bình an đang nằm trong chính trái tim đang đập của ta. Tướng chính là tấm gương trung thực của tâm. Dù con người có cố che giấu cảm xúc bằng lời nói hay hành vi khéo léo đến đâu, thì ánh mắt, dáng đi, nét mặt vẫn không thể nào giấu được khí chất thật bên trong. Mỗi người đều mang theo trên gương mặt mình câu chuyện của trái tim, như một trang kinh lặng lẽ viết, nên bởi từng niệm thiện, từng niệm ác, từng cơn giận và từng lần tha thứ. Một người có tâm hiền lành, khi bước vào phòng, không cần nói nhiều cũng khiến người khác cảm thấy dễ chịu. Trong ánh mắt, họ có sự ấm áp, trong nụ cười có sự bao dung, trong từng động tác đều có một nhịp thở an nhiên. Đó là thứ ánh sáng không thể tô vẽ, không thể vay mượn từ bên ngoài. Ánh sáng ấy chỉ có thể toát ra từ một tâm trong sạch, một đời sống biết yêu thương. Ngược lại, người ôm trong lòng quá nhiều giận hờn thì dù có cố gắng giữ vẻ bình tĩnh, khí sắc vẫn lộ ra sự căng thẳng. Mày nhíu lại, môi miếm chặt, giọng nói khô khốc, bước chân nặng nề. Tâm như lửa thì tướng cũng bị đốt cháy theo, khiến người khác vừa gặp đã cảm thấy nóng nảy, bất an. Người xưa nói, muốn biết ai đang mang lửa trong lòng, chỉ cần nhìn vào mắt họ, ta sẽ thấy ngọn lửa ấy đang chập chờn sau từng cái chớp mi. Người có tâm ganh ghét, dù cười cũng không thật. Ánh nhìn họ luôn gắt gỏng, môi lúc nào cũng căng ra như sắp nói điều gì khó chịu. Sắc mặt họ thường sạm, khí sắc trầm xuống. Cái ganh đó như một lớp bụi phủ lên gương mặt, khiến cho dù người ấy có trang điểm thế nào, vẫn không thể che được sự nhọn hoắt trong ánh mắt. Đức Phật từng dạy, người ôm lòng đố kỵ chẳng khác gì kẻ uống thuốc độc mà mong người khác chết, nên khuôn mặt họ dần dần cũng bị độc tố ấy làm cho biến đổi. Trong khi đó, người có lòng từ bi thì tướng tự nhiên hiền hòa. Đôi mắt họ như có nước, biết nhìn đời bằng sự thấu hiểu. Cái nhìn ấy có thể khiến kẻ nóng giận cũng thấy lòng dịu xuống. Cái tâm ấy như hồ thu lặng, soi bóng ai đi qua cũng thấy mình bớt xao động. Người càng tu tâm từ bi, khí sắc càng sáng rỡ, nét mặt càng an nhiên. Có những người không đẹp theo tiêu chuẩn thế gian, nhưng lại khiến người khác không thể rời mắt. Vì nơi họ, tướng đã trở thành biểu hiện của một tâm trong sạch. Tâm chính là người thợ, còn tướng là bức tượng được khắc, nên theo từng nhát đục của tâm niệm. Mỗi suy nghĩ thiện lành là một nét chạm mềm mại, còn mỗi niệm xấu ác
là một vết cắt thô bạo. Ngày qua ngày, khuôn mặt chúng ta chính là bản ghi chép trung thực nhất của chính mình. Không cần thầy bói, chỉ cần đứng trước gương mỗi sáng, nhìn kỹ vào mắt mình, ta sẽ biết lòng đang ở đâu, đang nhẹ hay đang nặng. Người biết sống chân thật thì tướng họ sáng dần theo năm tháng. Họ không sợ già đi, vì càng già càng hiền càng đẹp. Còn người sống giả dối, tính toán, tuy còn trẻ nhưng gương mặt đã lộ nét mệt mỏi, ánh mắt thiếu thần như ngọn đèn sắp tàn. Thế nên, muốn dưỡng tướng không phải là bôi thêm mỹ phẩm, mà là bớt đi một phần phiền não, bớt đi một niệm sân si. Khi tâm an, tự khắc tướng sẽ thuận. Tâm và tướng liên hệ như mây với trời. Mây trong thì trời sáng, mây đục thì ánh sáng bị che khuất. Mỗi khi giận dữ, hãy thử nhìn vào gương, ta sẽ thấy khuôn mặt mình biến dạng đến mức nào. Còn mỗi khi hỉ xả, ta sẽ thấy mắt mình như sáng hơn, da như mịn hơn, và nụ cười tự nhiên xuất hiện mà không cần gắng gượng. Đó là bằng chứng rằng tướng luôn nghe theo tâm, và tâm là người điều khiển duy nhất. Người biết tu tâm thì mỗi ngày là một lần thay da đổi tướng. Không cần pháp thuật, chỉ cần buông bớt tham lam, bớt so đo, gương mặt tự nhiên sẽ hiền lại. Mỗi niệm từ bi sinh ra, khí sắc như được gội rửa. Có người khi tụng kinh, khuôn mặt họ tỏa sáng như có hào quang. Không phải vì ánh đèn, mà vì trong giây phút ấy, họ thật sự buông hết phiền não, để tâm mình hòa vào sự tĩnh lặng. Có một câu chuyện kể rằng, một vị thiền sư có người đệ tử rất hay cáu gắt. Mỗi khi bị ai chê bai, anh ta lại đỏ mặt, giọng gắt gỏng, khiến ai cũng sợ. Một hôm, sư thầy đưa cho anh một chiếc gương và bảo, mỗi lần con nổi giận, hãy nhìn vào đây. Sau nhiều lần soi, người đệ tử ấy bật khóc vì nhận ra khuôn mặt mình khi giận dữ thật đáng sợ. Từ đó, anh quyết tâm tu sửa. Mỗi khi thấy lòng sắp bốc lửa, anh liền hít thở, mỉm cười, để ngọn lửa hóa thành ánh sáng. Vài năm sau, gương mặt anh trở nên nhu hòa, ai gặp cũng mến. Người đời thường chỉ quan tâm đến việc làm đẹp tướng, mà quên mất gốc là tâm. Họ lo chăm sóc da, sửa dáng, làm tóc, nhưng lại bỏ quên việc tẩy rửa phiền não bên trong. Nên dù bên ngoài bóng bẩy, vẫn không giấu được nét mệt mỏi nơi ánh mắt. Còn người biết tu tâm, dù áo quần đơn sơ, vẫn toát ra vẻ an nhiên, khiến người khác cảm phục. Đức Phật từng nói, sắc đẹp của người không nằm ở hình hài, mà ở nơi tấm lòng trong sáng. Tướng không thể giấu tâm, bởi tâm luôn rò rỉ qua từng hơi thở. Khi ta nói bằng lòng yêu thương, giọng nói trở nên ấm áp. Khi ta nói bằng sự sân hận, âm thanh trở nên sắc nhọn. Khi ta im lặng trong hiểu biết, khí chất lan tỏa như hương sen giữa hồ tĩnh lặng. Mỗi cử chỉ, mỗi ánh mắt đều là tiếng nói của tâm hồn. Người khéo tu không cần khoe đạo hạnh, chỉ cần đứng yên cũng khiến người khác cảm nhận được năng lượng bình an. Có những lúc nhìn lại, ta sẽ thấy mọi đau khổ mình từng chịu đều hiện rõ trên khuôn mặt. Những nếp nhăn không chỉ là dấu vết của thời gian, mà còn là dấu tích của lo âu, hờn giận, tiếc nuối. Khi tâm nhẹ, khuôn mặt tự nhiên giãn ra. Khi tâm nặng, tướng liền u ám. Thế nên, thay vì tìm cách xóa nếp nhăn bên ngoài, hãy học cách xóa những vết nhăn trong lòng. Vì một trái tim hiền lành chính là loại mỹ phẩm tốt nhất mà không có cửa hàng nào bán. Người tu đạo không sợ nghèo, không sợ xấu, chỉ sợ tâm bị nhiễm ô. Bởi khi tâm ô nhiễm, dù có ở chốn phú quý cũng thấy bất an. Còn khi tâm thanh tịnh, dù giữa chợ đời vẫn thấy mát mẻ như ở thiền viện. Tướng của người tu là tướng của người đã buông, đã biết mỉm cười với mọi đổi thay. Giữ tâm sáng không có nghĩa là không buồn, không giận, mà là khi buồn, biết đó là buồn, không vội chạy trốn. Khi giận, biết đó là giận, không để nó điều khiển. Khi bị tổn thương, biết rằng mọi vết thương đều có ngày lành. Khi hiểu được như thế, ta không còn sợ hãi, không còn trách móc. Chỉ cần sống trọn trong giây phút này, với lòng hiền và tâm tĩnh là đã đang tu rồi. Đời người cuối cùng cũng chỉ là một chuyến đi. Khi còn sống, giữ tâm sáng để an. Khi ra đi, giữ tâm nhẹ để thảnh thơi. Cái đẹp của đời không ở nơi ta đến, mà ở cách ta đi qua. Có người đi qua bão tố mà vẫn mỉm cười, vì họ hiểu bão cũng là một phần của trời.
Có người đi qua an vui mà vẫn biết ơn, vì họ hiểu an cũng chỉ là tạm. Người như thế, tâm sáng, tướng lành, mệnh an, đời tự nhiên hóa nhẹ. Giữ tâm sáng giữa đời là một hành trình, không phải mục đích đến. Mỗi ngày là một cơ hội để soi lại mình, để làm dịu lòng, để bớt một chút sân, thêm một chút thương. Khi ấy, chẳng cần cầu phước, phước cũng đến. Chẳng cần cầu an, an cũng ở trong lòng. Bởi người biết buông, ở đâu cũng an. Người có tâm hiền, đi đâu cũng được thương. Và khi hiểu ra điều ấy, ta mới nhận ra tu không phải là xa rời cuộc đời, mà là sống giữa cuộc đời mà không đánh lòng hiền trong sáng của mình. Giữa bao đổi thay, chỉ cần giữ được một ngọn đèn nhỏ trong tim, ánh sáng ấy sẽ dẫn đường cho chính ta và cả những người hữu duyên đi qua đời ta. Khi buổi giảng sắp kết thúc, ta như nghe tiếng chuông chùa ngân vang từ xa, nhắc nhở rằng mọi điều trên đời này rốt cuộc đều trở về một chữ tâm. Tâm sinh tướng, tướng lại ảnh mệnh. Tâm thế nào, đời thế ấy. Không phải ngẫu nhiên mà người hiền thì sắc diện nhu hòa, người dữ thì gương mặt hằn nét khổ đau. Mọi thứ đều bắt đầu từ một niệm trong lòng. Khi tâm ta khởi thiện, thân tướng tự nhiên sáng. Khi tâm ta biết buông xả, vận mệnh tự nhiên đổi thay. Có người cả đời tìm cách thay đổi khuôn mặt, đổi vận, nhưng lại quên rằng vận mệnh không nằm ở hình dáng, mà ở tâm tánh. Giống như ao nước, trong thì bóng trăng mới tỏ, lòng người tịnh thì phúc mới sinh. Đức Phật từng dạy, tâm là gốc của mọi pháp. Tâm hiền lành, tướng tự nhiên an. Tâm sáng, đường đời tự khắc mở ra ánh sáng. Cho nên, muốn đẹp tướng, muốn an mệnh, chẳng cần tìm đâu xa, chỉ cần quay vào bên trong mà tu tâm mỗi ngày. Khi trong ta khởi lên một niệm thiện, là một lần ta gieo hạt lành cho tương lai. Khi ta biết mỉm cười trong bao điều trái ý, là một lần ta thắng được nghiệp xưa. Mỗi nụ cười từ bi là một lần ta thắp sáng khuôn mặt mình. Nụ cười ấy không chỉ làm đẹp dung nhan, mà còn khiến người đối diện thấy lòng nhẹ hơn, đời ấm hơn. Mỗi khi buông bỏ một oán hận, là một lần ta đổi vận. Vì oán hận là ngọn lửa thiêu đốt phước lành, còn tha thứ là dòng nước mát làm dịu tâm hồn. Trong cõi nhân sinh này, ai rồi cũng mong có một cuộc đời bình an. Nhưng ít ai hiểu rằng bình an không phải là không có sóng gió, mà là giữa sóng gió vẫn giữ được một lòng yên. Tâm an thì cảnh an, tâm loạn thì cảnh loạn. Nhiều người cầu an nơi cửa Phật mà không biết rằng an là ở chính mình. Phật chỉ là tấm gương soi, giúp ta thấy rõ khuôn mặt thật của tâm mình. Khi ta chịu nhìn sâu vào trong, thấy rõ những mảnh vụn sân si, ganh ghét, hơn thua, rồi từng chút một rũ bỏ, ấy chính là khi tướng ta đổi, mệnh ta an. Một người có tâm thiện, bước đi nhẹ nhàng, nói năng hòa nhã, ánh mắt dịu hiền, đó là phước tướng. Phước không phải do trời ban, mà do chính ta gieo. Một lời cảm thông, một việc giúp người, một lần không tranh chấp, đều là đang vun phước cho chính mình. Phước đến thì họa tự lùi, như ánh sáng lan tỏa khiến bóng tối chẳng còn nơi trú ngụ. Ngược lại, nếu sống trong sân hận, đố kỵ, oán trách, thì dù có gương mặt đẹp đến đâu, cũng dần bị che phủ bởi bóng mây u ám của nghiệp tâm. Người biết tu tâm sẽ nhận ra rằng mỗi ngày là một cơ hội để làm mới mình. Không cần tìm Phật ở đâu xa, Phật ở ngay trong từng hơi thở tỉnh thức. Khi rửa chén với lòng an, quét nhà với lòng tĩnh, mỉm cười giữa những điều không như ý, ấy là đang tu. Tu không phải là việc lớn lao, mà là giữ được tâm thiện giữa đời phiền. Chỉ một việc nhỏ như không nổi giận với người thân đã là bước đầu của giải thoát. Trong cuộc sống, đôi khi chỉ cần một ánh nhìn nhân hậu, một lời nói ái ngữ, một hành động bao dung là đã làm đẹp cả một ngày của người khác. Và cũng chính lúc ấy, tướng của ta sáng thêm một phần, mệnh của ta tốt thêm một đoạn. Tâm và tướng vốn dĩ như gương và hình. Gương sáng thì hình rõ, gương mờ thì bóng méo. Muốn đổi vận, hãy bắt đầu từ việc lau sạch tấm gương tâm của mình. Tâm hiền là phúc hiền. Khi trong lòng tràn đầy thiện niệm, ta sẽ thu hút những điều lành. Khi trong lòng còn chấp niệm và sân si, phúc cũng sẽ tan như khói. Người có tâm từ, đi đến đâu cũng tỏa ra năng lượng khiến người khác thấy dễ chịu. Dù không nói nhiều, chỉ cần hiện diện thôi cũng khiến người khác muốn gần gũi.
Đó là phước khí. Mà phước khí ấy không mua được bằng tiền, chỉ vun được bằng lòng thiện và trí tuệ. Có người từng hỏi, vì sao tôi sống tốt mà vẫn khổ? Bởi vì thiện chưa đủ sâu, tâm chưa đủ tịnh. Làm việc thiện bằng tâm cầu quả, đó vẫn là ràng buộc. Còn làm việc thiện bằng lòng thương, không mong báo đáp, đó mới là phước thật. Phật dạy, khi tâm không còn phân biệt hơn thua, được mất, ta mới thật sự tự do. Còn so đo, còn phiền não, buông ra là nhẹ, nhẹ rồi là đẹp, đẹp rồi là an. Tất cả mọi biến đổi trong đời rốt cuộc chỉ là phản chiếu của tâm. Người biết giữ tâm hiền lành giữa đời nhiễu loạn đã là người thắng được chính mình. Khi tâm tịnh thì cảnh tịnh, khi tâm sáng thì đường đi cũng sáng. Bão giông ngoài kia không còn đủ sức làm nghiêng ngã một người đã vững vàng bên trong. Giữa chốn bụi trần, nếu ta có thể mỗi ngày ngồi yên vài phút để lắng nghe hơi thở, để nhìn lại chính mình, để buông đi một điều không cần nắm, tha thứ cho một người không đáng hận, biết ơn một điều nhỏ bé, thì ấy đã là công phu tu tâm lớn lao. Tu tâm không cần hình thức, chỉ cần chân thật. Khi tâm chân, tướng tự khắc thiện. Đời người ai rồi cũng mong có một khuôn mặt hiền hòa, một cuộc sống an yên. Nhưng tất cả bắt đầu từ bên trong. Nếu lòng ta sáng thì đôi mắt ta sẽ sáng. Nếu lòng ta an thì nụ cười ta sẽ an. Đó là bí mật của tướng, là gốc của mệnh, là đường đi của tâm. Tâm sinh tướng, tướng ảnh mệnh. Muốn đẹp tướng, an mệnh thì hãy tu tâm mỗi ngày. Mỗi khi cười, hãy để lòng mình thật sự mỉm cười. Mỗi khi nói, hãy để lời mình mang hơi thở của từ bi. Mỗi khi nhìn người khác, hãy nhìn bằng đôi mắt hiểu và thương. Vì biết đâu, chính khoảnh khắc đó, nghiệp đã được chuyển và phước đã bắt đầu nảy mầm. Thiền ngữ cuối cùng xin gửi đến đại chúng: tâm tịnh thì cảnh tịnh, người hiền thì phúc hiền. Giữ tâm thiện giữa đời phiền, đời sẽ hóa mùa xuân an lạc. Nếu Phật tử cảm thấy những lời hôm nay chạm đến lòng mình, xin cùng nhau giữ một phút lắng động. Nhắm mắt lại, hít thật sâu, buông nhẹ mọi phiền muộn, để tâm trở về với sự tĩnh lặng vốn có. Hồi hướng công đức này cho tất cả chúng sinh đều được bình an, thân tâm an lạc, trí tuệ sáng ngời. Nguyện cho mỗi người trong chúng ta đều giữ được một tấm lòng thiện lành, để khi soi gương mỗi sáng, thấy trong ánh mắt mình là sự an nhiên, thấy trong nụ cười mình là từ bi, và thấy trong từng bước chân mình là dấu ấn của một đời bình thản, sáng trong và trọn vẹn. Nếu sau buổi nghe Pháp hôm nay, lòng bạn bỗng muốn tìm về chốn an tịnh, hãy để thân và tâm cùng hòa chung trong sự giản dị của chiếc áo lam. Màu lam không chỉ là sắc phục của người con Phật, mà còn là biểu tượng của sự khiêm cung, của tâm biết quay về nẻo thiện. Khi khoác lên mình chiếc áo lam, ta như nhắc bản thân: hãy bước đi nhẹ hơn, nói năng mềm hơn, sống hiền lành hơn. Hiện nhà chùa có giới thiệu mẫu áo đồ lam đi chùa giá 349k, vải mềm nhẹ, thoáng mát, phù hợp khi tụng kinh, lễ Phật hay dự khóa tu. Mỗi chiếc áo không chỉ là trang phục, mà là lời nhắc nhở. Tu không chỉ ở tâm, mà còn ở từng hành động nhỏ trong đời sống hàng ngày. Ai hữu duyên, xin hãy chọn cho mình một chiếc, như chọn cho tâm mình thêm một chút thanh lành. Link chúng tôi để trong phần mô tả. Cảm ơn quý Phật tử rất nhiều. Nam Mô A Di Đà Phật.